Trấn Vương phủ. Triệu Phàm nhị hoàng tử. Điện hạ, người tỉnh rồi. Giao Cầm, người của Triệu Thụy. Người là ai? Đây là đâu? Mặc cái thứ đồ gì thế này? Điện hạ, người vẫn còn say rượu chưa tỉnh sao? Lại nói nhăng nói cuội gì nữa rồi? Người là Trấn Vương của Đại Chu triều ta. Ta là Trác Phi của người. Giao Cầm đây. Trấn Vương, Trác Phi. Dì phí đi. Ta không phí. Ta nhớ ra rồi. Ngươi là do Lý Phụ Quốc phái tới quyến rũ ta, muốn ta tạo phản bức cung. Quyến rũ gì chứ? Đừng nói khó nghe vậy. Lúc ân ái với người ta, ngươi có nói vậy đâu. Chẳng phải đã lên kế hoạch từ trước rồi sao? Đã hứa rồi, sẽ cho Giao Cầm làm thái tử phi. Chính là đêm nay. Lý tướng đêm nay trực ở nội các. Điện hạ chỉ cần tiến cung, vạn sự đều thành. Lại muốn dụ dỗ ta dẫn binh vào cung. Tiêu rồi, tập này ta biết mà, giống y hệt trong tiểu phẩm. Vào cung là tìm ngỏm. Tần Vương phủ. Lý Phụ Quốc đại thần Đại Chu. Chúc mừng Tần Vương điện hạ. Triệu Thụy đại hoàng tử. À không, qua đêm nay, người sẽ là thái tử của Đại Chu triều ta. Phụ hoàng xưa nay sủng ái lão nhị. Nếu không có mỹ nhân kế của Lý tướng, Triệu Phàm e là đã vào Đông cung rồi. Đêm nay hắn dám đến, phục binh của ta sẽ ập ra, bắt sống hắn tại chỗ. Ta xem phụ hoàng còn bênh vực hắn thế nào. Lý tướng, may nhờ có kế sách của ngươi. Chỉ là đáng tiếc, Giao Cầm của ta phải hầu hạ tên phế vật này. Đợi ta vào Đông cung, nhất định sẽ không bạc đãi Lý tướng. Lão thần chỉ làm chút việc gấm thêu thêm hoa thôi. Hoàng thượng chậm chạp không chọn thái tử là vì muốn phế trưởng lập thứ. May mà điện hạ dày công khổ luyện, hao tốn 2 năm mới bày ra kế này. Trấn Vương này cuối cùng cũng mắc câu. Báo bẩm điện hạ, Trấn Vương đang tiến cung. Tốt, Triệu Phàm quả nhiên mắc câu. Người đâu? Có. Điểm binh. Theo ta vào cung. Cần Vương hộ giá, bắt tên loạn thần tặc tử Trấn Vương. Phụ hoàng, không ổn rồi. Chẳng lẽ đến muộn rồi sao? Hắn sẽ không lấy mạng phụ hoàng chứ? Lấy mạng càng tốt. Một mũi tên trúng 2 đích. Điện hạ, người còn chẳng cần làm thái tử nữa. Còn gì bằng hơn một bước lên trời, khiến người ta kinh hỉ hơn chứ. Tốt, như vậy rất tốt. Vào trong với bổn vương. Chu Dinh nghịch tặc này, to gan Triệu Phàm, dám hành thích phụ hoàng, còn không mau ra chịu ngỏm. Triệu Phàm, ngươi thật to gan. Triệu Thụy, dẫn binh vào cung. Ngươi muốn làm gì? Hoàng thượng Đại Chu. Lui xuống. Khởi bẩm bệ hạ, Tần Vương luôn lo lắng cho an nguy của bệ hạ. Mấy ngày gần đây, canh giữ cấm cung không rời nửa bước. Mới nghe nói có người đêm khuya xông vào cấm cung, tưởng là thích khách, nên mới dẫn người đến hộ giá. Hộ giá?
Ta thấy ngươi là có mưu đồ khác. Nhi thần không dám. Thôi thôi, nếu ngươi có một nửa hiếu tâm của nhị đệ ngươi thì trẫm cũng chẳng cần phải tức giận thế này. Phụ hoàng nói vậy có phải hơi thiên vị không? Nhi thần tuy bất tài nhưng luôn siêng năng, không dám lười biếng. Còn nhị đệ thì suốt ngày ăn chơi trác táng, chìm đắm trong tiểu sắc, nói là tiểu trì nhục lâm cũng không ngoa. Tại sao phụ hoàng lại thiên vị như vậy? Thiên vị? Ngươi có biết hôm nay nhị đệ ngươi vì sao đêm khuya vào cung không? Nhị đệ luôn làm theo ý mình, tùy tiện phóng túng. Nhi thần làm sao biết hắn nghĩ gì? Nhị đệ ngươi đã hối cải rồi. Hôm nay vào cung là để xin trẫm tước bỏ vương vị của hắn, thu hồi đất phong, đem hết vàng bạc trong phủ cố nộp vào quốc cố, thậm chí còn muốn bỏ cả Trác Phi, Giao Cầm. Từ nay thanh đăng làm bạn, quy y cửa Phật, sống nốt quãng đời còn lại. Thằng ngốc đó rốt cuộc uống nhầm thuốc gì rồi? Nhất định là có cao nhân nào đó đứng sau bày mưu tính kế. Khổ nhục kế này của hắn chính là lùi một bước để tiến ba bước, giả heo ăn thịt hổ. Hắn làm vậy thì bệ hạ sẽ càng thương yêu hắn hơn. Được lắm lão nhị. Ta còn tưởng hắn thật sự bị Giao Cầm mê hoặc tâm trí, không ngờ còn giấu chiêu này. Lý tướng mau nghĩ cách đi. Hắn muốn đấu trí với lão phu còn non lắm. Hắn muốn lùi một bước để tiến ba bước. Vậy chúng ta sẽ lấy thủ làm công, tầng bốc hắn lên mây. Khởi bẩm bệ hạ. Tục ngữ có câu lãng tử quay đầu quý hơn vàng. Hoàng hậu Đại Chu, Trấn Vương nay đã tỉnh ngộ, thật đáng mừng. Trấn Vương có thể đổi mới. Lão thần đề nghị bệ hạ lập Trấn Vương làm Đông Cung thái tử. Quả nhiên y như trong vở kịch ngắn. Đây là muốn đẩy ta vào chỗ ngỏng. Phụ hoàng, Nhi thần không làm thái tử đâu. Nhi thần chỉ là một kẻ vô dụng. Xin phụ hoàng hãy tước bỏ hết tước vị, quan tước bổng lộc và tài sản, thả Nhi thần xuất cung. Câm miệng. Ngươi coi hoàng gia quy củ là trò chơi trẻ con sao? Nói tước đoạt là tước đoạt, nói sắc phong là sắc phong sao? Gừng càng già càng cay. Lý tướng nước cờ lấy lui làm tiến này thật sự dọa Triệu Phàm sợ ngỏm khiếp, còn khiến phụ hoàng thật sự tưởng rằng hắn có mưu đồ khác. Cái ngôi thái tử này của hắn không giữ được nữa rồi. Điện hạ, trò hề của hắn quá vụng về, làm sao có thể qua mắt được lão phu cặp mắt tinh tường này chứ? Hai lão già này chắc chắn đang tính kế ta, chẳng phải nên nhịn nhục để giữ bình an sao? Nhi thần thật sự cái gì cũng không muốn. Cầm miệng. Thể diện hoàng gia đều bị ngươi làm mất hết rồi. Muốn tước vị thành dân thường không thể nào. Ngươi hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Đã không thể không làm, vậy thì giáng cấp chắc là được chứ? Ngươi muốn giáng cấp? Ngươi muốn giáng bao nhiêu? Nhỏ nhất là cấp mấy? Nhỏ nhất là cấp mấy vậy? Theo quy định của tông nhân phủ, tần tấn tề sở, tứ vương là tôn quý nhất. Xếp phía sau có Chu Lỗ, Triệu Ngụy, Lương Yên, Đại Hàn, Tống, Ngô, Việt. Vậy thì giáng ta xuống làm Việt vương. Được lắm, hay lắm. Việt vương đất phong nhỏ nhất, lại vừa nghèo vừa loạn. Bên ngoài có man di quấy nhiễu, bên trong có giặc cướp nổi loạn, hạn hán thiên tai liên miên. Ngươi muốn đi thì đi đi, trẫm xem ngươi trụ được mấy ngày. Tạ thánh thượng long ân, Nhi thần ngày mai sẽ đi. Cái thứ bất tài này, ngươi muốn làm trẫm tức ngỏm sao? Uổng công trẫm thương ngươi như vậy. Ngươi có thể tỏ ra chút khí phách nào không hả? Ngươi muốn làm kẻ vô dụng, vậy thì cứ làm đi. Cút cho trẫm. Nhi thần cút ngay đây. Một lũ bất tài, muốn giáng thì cùng giáng. Tất cả hoàng tử giáng tước 3 cấp. Cái gì? Phụ hoàng, Nhi thần có lòng muốn ra sức vì nước, không như nhị đệ vô dụng như vậy. Kính xin phụ hoàng đừng giáng cấp. Có lòng ra sức, ta thấy ngươi có lòng xoán ngôi. Nhi thần không dám. Truyền thánh chỉ, tất cả hoàng tử giáng tước 3 cấp. Không, giáng 5 cấp. Hay cho ngươi Triệu Phàm, thì ra là đánh chủ ý này. Hắn đây là muốn lập bàn, ai cũng đừng hòng ăn nữa. Lão phu đã nói từ lâu rồi, nhị hoàng tử là kẻ có dã tâm nhất. Hắn một lòng muốn phế trưởng lập thứ. Chiêu này của hắn chính là lấy lui làm tiến, kế sách đồng quy vu tận. Nghe các ngươi nói có ích gì? Mau nghĩ đối sách đi. Hắn đây là đang thị uy. Trước tiên hãy cho hắn chút ngon ngọt, để hắn bỏ ý định giáng tước đi.
đợi mọi người giữ được tước vị, chúng ta lại nghĩ đối sách để xử hắn. Nói nghe hay lắm. Hắn ta đã quyết tâm trở về đất phong rồi. Chó không bỏ được thói ăn giáp. Nhị hoàng tử hắn ta chính là một tên háo sắc, từ lâu đã nhắm vào ca kỹ tuyết phù của ngài. Chỉ cần ngài bằng lòng phái tuyết phù đi, vạn sự đều hanh thông. Tuyết phù không được, đó chính là bảo bối của bổn vương. Điện hạ, thả mất con săn không mất bầy sói. Ngài một khi vào Đông Cung, nữ nhân nào mà chẳng có. Người đâu? Triệu kiến tuyết phù. Tuân chỉ. Muốn ta làm thái tử, không đời nào. Đợi ta về đất phong làm một ông vua ruộng vườn, không sướng hơn nhiều sao? Điện hạ muốn đi. Tuyết phù, ca kỹ của Tần Vương, sao không mang theo tuyết phù? Tuyết phù ra ngoài được đại sảnh, vào được nhà bếp. Ban ngày có thể giúp ngươi, ban đêm có thể sưởi ấm giường. Hơn nữa, võ công của tuyết phù còn lợi hại hơn dao cầm đấy. Đây nhất định là mỹ nhân kế. Lại có hồ ly tinh muốn lừa ta làm thái tử, ta mới không mắc mưu. Cô nương, xin hãy nghe ta nói. Cô nương hãy nghe ta kể một câu chuyện đi. Bổn vương bảo ngươi đi quyến rũ Triệu Phàm, mới có một đêm, vậy mà đã muốn tìm một người đàng hoàng để gả rồi. Đây là uống nhầm thuốc gì rồi? Điện hạ, nghe ngài một lời, hơn đọc sách 10 năm. Là nhị hoàng tử đã khiến tuyết phù tỉnh ngộ. Nữ nhân nên giữ gìn trong sạch, tuyết phù lại phóng đãng là phải xuống địa ngục. Nhị hoàng tử là người tốt, người ấy muốn về đất phong làm cha mẹ một phương, tạo phúc cho bá tánh. Ta khuyên đại hoàng tử cũng nên suy nghĩ cho kỹ, lấy bá tánh làm trọng, đừng đấu đá nhau nữa. Hãy làm người có thú vui cao cấp. Thú vui cái con khỉ. Cút. Tất cả cút hết cho bổn vương. Lý tướng, lại đây. Nói xem ngươi đã điều tra được gì rồi. Theo tai mắt của vương phủ báo lại thì Triệu Phàm đã kể chuyện cho tuyết phù suốt một đêm. Cái gì mà cao hành, thái phu nhân, còn có ngụy quả phụ gì đó. À đúng rồi, còn nói phụ nữ có thể gánh vác nửa bầu trời. Cái gì mà phong trào phụ nữ lộn xộn hết cả. Tuyết phù ấy à, đã khóc gần hết đêm qua. Sáng nay từ dâm phụ đã biến thành liệt nữ rồi. Thật là khó hiểu. Hay cho câu chuyện dâm phụ biến thành liệt nữ. Vừa rồi tuyết phù chẳng phải đã nói rồi sao, lão nhị nhất tầng 4 quay về đất phong. Cái gì mà cha mẹ một phương. Ta khinh. Đây rõ ràng là tích trữ lương thực, xây dựng thành lũy, từ từ xưng vương. Còn muốn đòi cái gì mà đất phong, làm vua ruộng vườn. Không có cửa. Lý tướng, ngươi đi ngáng chân hắn, nghĩ hết mọi cách, nhất định không được để lão nhị quay về đất phong. Dạ. Ngự thư phòng. Dưới sự trị vì của trẫm, vậy mà lại sinh ra dân loạn. Thể diện của trẫm biết để đâu đây? Lý Phụ Quốc, ngươi nói xem nên làm thế nào? Phụ hoàng, đất phong của nhị đệ xảy ra chuyện này, nhị đệ tất nhiên khó mà chối bỏ trách nhiệm, nhưng nhị đệ cũng không giỏi trinh phạt. Nhi thần nguyện dẫn binh đi thảo phạt bình loạn. Đây là kế nhất tiễn song điêu. Lão nhị không về được đất phong, ta còn có thể nhân việc này kiếm lấy quân công. Đợi ta đến nơi vô trương thanh thế, Lý tướng chỉ cần tùy tiện lên tiếng là có thể chiến thắng mà không cần đánh. Ngôi vị Đông Cung cũng dễ như trở bàn tay. Ngươi vội vàng cái gì? Ngươi cũng biết đó là đất phong của lão nhị. Đến lượt ngươi dẫn binh đi thảo phạt sao? Lão nhị, chuyện xảy ra ở đất phong của ngươi, trong vòng 3 ngày trẫm muốn ngươi xử lý ổn thỏa việc này. Nếu xử lý không tốt, sau này ngươi cũng không cần nhắc đến chuyện phiên trấn nữa. Ngươi cứ ở trong cung cùng trẫm nuôi cá trồng hoa đi. Xong rồi. Đây chắc chắn là kế của Triệu Thụy. Hắn chắc chắn đã bố trí phục binh, chuẩn bị chém ta thành 18 khúc rồi. Nhưng nếu không giải quyết được chuyện này, cạnh quân vương cũng như cạnh hổ dữ, sớm muộn gì cũng tiêu đời. Điện hạ,
Ngươi đến vừa lúc. Đi, đem hết tiền lương trong kho, toàn bộ vận đến Việt Châu, phát tiền phát lương cho bá tánh địa phương. Chỉ cần họ không làm loạn, chuyện gì cũng dễ nói. Điện hạ, việc này tuyệt đối không được. Lũ dân đó chỉ là ô hợp chi chúng, căn bản không đáng một đòn. Nếu liên hệ với quan phủ địa phương, cộng thêm uy danh của ngài, đây chính là một công lớn. Không cần phải lãng phí tiền lương đó. Ngươi hiểu cái gì? Bản vương ghét nhất là đánh chém. Mạng của quan binh cũng là mạng, mạng của bá tánh cũng là mạng. Ai ngỏm cũng là tổn thất cho triều đình. Vạn sự lấy hòa làm quý, chỉ có hòa hợp phát triển mới là chủ đề chính của xã hội. Đi đi, làm theo lời ta nói. Thuộc hạ tuân lệnh. Nhị hoàng tử này càng ngày càng nhu nhược, một cuộc bạo loạn nhỏ vậy mà cũng phải dùng tiền để dàn xếp, sớm muộn gì cũng bị Tần Vương thôn tính. Không được, phải nhanh chóng đầu quân cho Tần Vương. Dẹp một cuộc bạo loạn nhỏ vậy mà lại dùng tiền để dàn xếp, hắn sau này sớm muộn gì cũng bị Tần Vương bắt sống. Tục ngữ có câu, chim khôn chọn cây mà đậu, lương thần chọn chủ mà thờ, nên ta mới đến đầu quân cho ngài. Ngươi lùi xuống trước đi. Hay cho tên nhát gan Triệu Phàm, hắn đây là muốn dưỡng hổ di họa. Xương cốt hắn bị đàn bà hút hết rồi sao? Thể diện hoàng gia đều bị hắn làm mất hết. Ta phải vào cung diện thánh tấu hắn một bản, khiến hắn ngay cả Việt Vương cũng không được làm. Điện hạ, xin hãy suy nghĩ kỹ. Lão thần luôn cảm thấy tên Triệu Phàm này có chút cổ quái, nói không chừng lại là kế sách gì của hắn. Chúng ta không thể không phòng, chúng ta phải từ từ xem xét. Chúng ta cũng phải thăm dò cho rõ tình hình, rồi hãy vào cung. Ngay cả yêu nữ Tuyết Phù cũng không làm gì được hắn, ai còn có thể thăm dò hắn? Điện hạ, quý nhân hay quên, cách đây vài tháng Triệu Phàm có lần say rượu đã trêu ghẹo Tần Vương phi. Bệ hạ vì chuyện này đã đánh gãy 2 cây roi mây. Tần Vương phi nếu ra tay, Triệu Phàm chống đỡ được sao? Lão tử đã nói không tranh thái tử, vậy mà vẫn có kẻ muốn hại bổn vương. Không được, tuyệt đối không thể ngủ quá say, tình hình không ổn thì chuồn ngay. Điện hạ tối muộn thế này định đi đâu? Trên giường nóng quá, ta muốn đi hóng mát. Vậy để tiếp giúp điện hạ. Ngươi làm gì vậy? Tần Vương phi. Điện hạ, Tần Vương bắt nạt thiếp. Ta nghĩ lại, cũng chỉ có Trấn Vương điện hạ mới thương xót thiếp, nên mới muốn chạy đến trốn một chút. Tần Vương bắt nạt nàng sao? Tần Vương nghe nói điện hạ muốn đi đất phong bình loạn, nổi trận lôi đình, liền chút giận lên thiếp, đánh thiếp khắp người đầy thương tích. Điện hạ nếu không tin, có thể xem. Ta không phải đi bình loạn, ta là bỏ tiền tiêu tai. Với thân thủ này của ta, đi cũng chỉ là nộp mạng, chuyện có thể giải quyết bằng tiền, bỏ chút tiền đáng lắm. Cho nên, điện hạ thật sự là bỏ tiền cho đám thảo khấu đó sao? Đương nhiên rồi, tiền tiêu đi mới là tiền, chất đống trong kho chỉ là một đống đồng nát. Tần Vương đánh giá quá cao rồi, hóa ra thật sự là tên phế vật, suýt chút nữa phải hy sinh sắc tướng. Tẩu tử khoan đã. Tẩu tử, nàng là Tần Vương phi, chẳng phải là tẩu tử của ta sao? Nói đến chuyện gia đình ta hết buồn ngủ rồi, ta phải nói chuyện rõ ràng với tẩu. Lại đây, mời tẩu tử ngồi. Triệu Thụy, ngươi lại gây ra họa gì nữa rồi? Nhi thần vô ý bị ngã. Đồ vô dụng. Triệu Phàm, cái đồ hư hỏng, dám xúi giục phi tần của bổn vương động thủ. Lão tử cùng ngươi thế bất lưỡng lập, quả nhiên không uổng công ta cả đêm tẩy não. Không phải là khai đạo, tẩu tử ra tay ghê thật. Ngươi lẩm bẩm cái gì đó? Ngươi xem ngươi đã làm ra chuyện tốt gì? Ngươi vậy mà dám động đến tư khố của vương phủ,
cho loạn dân tiêu xài. Đầu óc của ngươi ngâm vào chung rượu rồi à? Ngươi muốn chọc Trẫm tức ngỏm sao? Ngươi đây là... Phụ hoàng, nhị đệ cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, không biết đây là hành động dưỡng khấu tự trọng. Loạn dân cầm tiền nhị đệ tài trợ đi chế tạo vũ khí, đánh bị thương lại là quan binh của phụ hoàng, sát hại lại là con dân của phụ hoàng. Nhi thần cho rằng nhị đệ không thích hợp nghi phiên, kính xin phụ hoàng giữ nhị đệ lại trong cung, đừng để hắn đến phiên địa gây rối nữa. Người đâu? Đem tên nghịch tử này giam vào lãnh cung, để hắn suy nghĩ lại mình. Phụ hoàng, không cần giam vào lãnh cung đâu, chuyện này Nhi thần làm sai rồi, kính xin phụ hoàng giáng Nhi thần xuống làm thứ dân. Đồ nghịch tử, phế vật, ngươi còn có chút thể diện và cốt khí nào không hả? Ngươi thật muốn chọc Trẫm tức ngỏm mà. Khởi bẩm bệ hạ, hộ bộ thị lang, Viện Châu truyền đến cấp báo, có phải tình hình càng nghiêm trọng hơn rồi không? Loạn dân cầm vũ khí nhị hoàng tử đã tài trợ tấn công quan phủ. Viện Châu chi phủ tấu lên triều đình, xin lập công cho Việt vương điện hạ. Bá tánh còn đặc biệt dâng lên công đức vô lượng vạn dân tán, xin bệ hạ xem qua. Không thể nào, chuyện gì thế này? Sao lại thành công đức vô lượng được? Tốt, Phạm Nhi làm tốt lắm. Bá tánh đại chu ta rất khó tính, cả triều văn võ được vạn dân tán thưởng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Trong số các hoàng tử càng không có ai. Ngươi là người đầu tiên làm dạng mặt Trẫm thưởng. Lão tử không muốn làm vương đa ngư đâu, sao càng làm bậy càng được thế nhỉ? Phụ hoàng, này quốc khố trống rỗng, Nhi thần nào dám đòi hỏi thưởng gì. Nếu phụ hoàng thật lòng thấy Nhi thần làm tốt, vậy thì hãy cho phép Nhi thần đến phiên điện. Mới khen ngươi 2 câu, ngươi lại giở trò này. Được lắm, ngươi sợ có kẻ ghen tị với ngươi, giở trò hãm hại ngươi sao? Đừng sợ, Trẫm sẽ làm chủ cho ngươi. Lý Phụ Quốc, mau chóng truyền chỉ lệnh Triệu Phàm nhậm chức tổng đốc hộ bộ. Cha ruột của con ơi, ngươi đừng có gây thù chuốc oán cho con nữa chứ. Bệ hạ, tuyệt đối không được. Hộ bộ này là nơi quản lý tiền lương, nắm giữ thuế má, đây chính là huyết mạch của cả nước. Nhị hoàng tử tuy có tài, nhưng về mặt quản lý tài chính lại hơi thiếu sót, cũng chẳng có kinh nghiệm gì cả. Lý tướng, không cần phải để mặt hắn, lời khó nghe cứ để ta nói. Phụ hoàng, Triệu Phàm hắn hoang dâm vô độ, là một tên phá gia chi tử chính hiệu, để hắn làm đại quản gia của đế quốc ta, chẳng khác nào tự chuốc lấy họa, giống như để chuột giữ kho lương, chỉ có ăn cắp của công mà thôi. Kính xin phụ hoàng thu hồi thánh mạch. Được lắm, hay cho câu thu hồi thánh mạch. Phạm Nhi không thích hợp làm tổng đốc hộ bộ, vậy các ngươi thì thích hợp sao? Đừng tưởng Trẫm không biết những chuyện các ngươi làm. Trương Bảo, đem mật tấu của Cầm Y vệ trình lên đây. Các ngươi tự xem đi, nếu không phải có kẻ tham ô tiền cứu trợ thiên tai, thì bá tánh ở Việt Châu sao lại nổi loạn? Đừng tưởng Trẫm già lú lẫn rồi, Trẫm đã nể mặt các ngươi rồi đấy. Nếu còn dám cản trở ý chỉ của Trẫm, Trẫm sẽ điều tra triệt để. Việc người phân phó đã làm xong cả rồi. Bẩm điện hạ, hộ bộ thượng thư, hạ quan vẫn luôn theo dõi, không dám lơ là chút nào. Sau khi Việt vương vào hộ bộ, cũng chẳng có động tĩnh gì lớn, suốt ngày chẳng làm gì cả, chỉ đọc sách nhàn rỗi thôi, không hề nhúng tay vào việc gì. Nhúng tay vào, hắn cũng phải có bản lĩnh đó đã. Bản vương bảo ngươi nghĩ cách đuổi hắn đi, chứ không phải bảo ngươi khoanh tay đứng nhìn. Điện hạ yên tâm, hạ quan đã sắp xếp rồi. Ở giáo phường Ti tuyển được một mỹ nhân, đã đưa đến phòng của Việt vương rồi. Ta nghĩ hắn nhất định là đang say mê tiểu sắc, sẽ không ở hộ bộ lâu đâu. Đồ vô dụng, cả ngày chỉ nghĩ đến chuyện này. Ngươi không biết hắn đã không gần nữ sắc nữa rồi sao? Tên Triệu Phàm khốn kiếp đó, không biết đã uống nhầm thuốc gì. Bản vương ngay cả dùng mỹ nhân kế, ngay cả phi tần của mình cũng bị hắn biến thành liệt nữ tiết phụ.
Ngươi làm vậy chẳng khác nào đưa nàng đến miệng cọp. Điện hạ, ngươi đã từng nghe đến danh tiếng của Thôi Mộng Tuyết chưa? Thôi Mộng Tuyết, người được gọi là Tuyết Hồ Yêu ấy hả? Thôi Mộng Tuyết chính là nàng. Thôi Mộng Tuyết chính là vũ cơ đệ nhất Đại Chu. Thân hình ấy, dung mạo ấy, chỉ cần là nam nhân thiên hạ, không, ngay cả thái giám đã bị thiến cũng không thể cưỡng lại được mị lực của nàng. Được, bản vương muốn xem thử Triệu Phàm tên khốn kiếp này có thật sự không gần nữ sắc hay không. Không được, ta phải tìm hiểu thêm luật pháp và chế độ của triều đại này, nếu không thì ngỏm như thế nào cũng không biết. Không thể nào, lại nữa rồi. Thôi Mộng Tuyết, vũ cơ hàng đầu Đại Chu. Tình dục là thuốc độc khiến người ta đau khổ, sắc đẹp như hổ dữ hại người. A Di Đà Phật. Tà dâm là họa chứ không phải phúc. Đứng trước vực thẳm không sao cả. Vô lượng nguyên thủy thiên tôn. Điện hạ, khoái lạc dâm dục chỉ trong chốc lát, tai họa về sau nặng như núi. Kiếm tuệ tâm chém yêu ma dâm dục, khoái lạc tiêu dao như thần tiên. Amen. Chẳng lẽ ta Triệu Phàm thật sự không chịu nổi sự tấn công của Đạn Bọc Đường, lần này tiêu đời rồi sao? Không được, ta không chịu nổi nữa. Có phải Triệu Thụy phái người tới không? Ta không mắc bẫy đâu. Ta nói cho người biết, phụ nữ nhất định phải tự trọng tự ái, sinh con trai hay con gái đều tốt, chỉ cần cuộc sống tốt đẹp, trai gái đều là bảo bối. Lại đây, ta kể cho ngươi nghe nữ anh hùng, câu chuyện của Triệu Thụy. Dừng lại. Ngươi không tình nguyện đến vậy sao? Phải biết rằng trên đời này có bao nhiêu nam nhân muốn được thân mật với ta. Tỷ tỷ ta đây vẫn giữ thân như ngọc. Sao nào, bây giờ là bạc đãi ngươi sao? Trên thế giới này, tất cả những thứ tốt đẹp đều phải trả giá. Thứ càng tốt đẹp thì cái giá phải trả càng lớn. Nói trắng ra là nhát gan thôi. Đừng tưởng ta không biết ngươi đã làm những gì. Nhưng ta Thôi Mộng Tuyết không phải Dao Cầm, Tuyết Phù và những nữ nhân như Tần Vương Phi. Vậy thì ngươi nên biết, ta Triệu Phàm cũng không phải Tần Vương Triệu Thụy, những nam nhân như vậy. Nếu ngươi đã nói ngươi không phải loại người đó, vậy tỷ tỷ ta đây cũng không nói nhiều với ngươi nữa. Ngươi có thể giúp ta một việc không? Việc gì? Cáo trạng. Đây là cái gì? Đây là bằng chứng phạm tội của hộ bộ thượng thư. Tên khốn kiếp này khiến Thôi gia ta tan cửa nát nhà, chỉ còn ta sống sót lai lắt, chịu hết nhục nhã ở giáo phường Ti. Ngươi không bị sắc đẹp của ta mê hoặc, chứng tỏ ngươi cũng không tệ. Cho nên ta cầu xin ngươi, có thể giúp ta không? Ta nên giúp như thế nào? Tuy ta bị đày vào giáo phường Ti, nhưng ta có thủ đoạn bảo vệ mình. Bao nhiêu năm giữ thân như ngọc, vẫn còn trong trắng.
Chỉ cần ngươi đồng ý giúp ta báo thù, ta nguyện ý giúp ngươi làm bất cứ việc gì. Ta hận không thể cởi bỏ long bào này mà ăn chơi chờ ngỏm. Hộ bộ thượng thư là người của Tần Vương và Lý Tướng, bọn họ không ức hiếp ta, ta đã tạ ơn trời đất rồi. Còn đi vào hang cọp, điện hạ người là đang mê muội rồi. Người được bệ hạ sủng ái nhất là Việt Vương điện hạ, luôn tìm mọi cách phế trưởng lập thứ. Người kế thừa mạnh nhất cho vị trí thái tử Đông Cung. Tần Vương hận không thể trừ người cho thống khoái. Nếu người thật sự muốn cởi bỏ long bào này, không ngừng kích động Tần Vương mới là biện pháp nhanh nhất, không phải sao? Ta chỉ muốn gác kiếm về vườn, không muốn chơi với lửa. Hắn muốn không phải long bào này của ta, mà là mạng của ta. Điện hạ người thật sự hồ đồ rồi. Có bệ hạ bảo vệ, ai dám lấy mạng người? Nếu người thật sự muốn về hưu thì phải nhảy qua nhảy lại, chứ không là tự tìm đường ngỏm. Người thật sự là nhất ngữ điểm tình bộng. Trương Bảo, thái giám của hoàng thượng. Bệ hạ, nhị hoàng tử lại vào cung rồi. Lần này sẽ không lại là cởi áo vác gai xin tội chứ? Thật sự không phải. Nhị hoàng tử tìm người khiêng một cỗ quan tài, lần này muốn tử gián. Đứa con bất hiếu này còn lắm trò, để nó đến ngự thư phòng chờ trẫm. Trẫm đợi nó lại muốn tìm cớ gì đây? Dạ. Triệu Phàm, lần này ngươi lại muốn giở cho gì? Những năm trước trong kỳ khoa cử, ngươi vì muốn cải cắm thân tín, cấu kết với Lý Phụ Quốc cùng hộ bộ thượng thư, giả mạo cha của Thôi Mộng Tuyết là để học quan lúc bấy giờ. Vì muốn tố cáo các ngươi mang oan chịu khuất, nhà tan cửa nát. Cái này chính là bằng chứng của vụ án gian lận khoa cử năm xưa. Sao? Ngươi là muốn lật lại chuyện cũ của bổn vương sao? Nếu ngươi có thể giúp ta cởi bỏ long bào này, ta sẽ giao bằng chứng này cho ngươi. Như vậy, ngươi có thể đại nghĩa diệt thân, lên làm thái tử chắc chắn. Thế nào? Ngươi sẽ tốt bụng như vậy sao? Điện hạ, chỉ là một tờ giấy này không đủ để làm bằng chứng. Nếu người giao nó cho hoàng thượng, người sẽ mất đi thế lực của hộ bộ thượng thư. Hắn đang để ngươi tự chặt cánh tay. Được lắm Triệu Phàm, suýt nữa mắc bẫy ngươi. Nếu ngươi thật sự có tự tin, sao lại sai người khiêng quan tài vào cung can gián? Phụ hoàng ghét nhất thần tử can gián, cứ chờ bị phụ hoàng trách phạt đi. Phụ hoàng thật sự chán ghét can gián, thật sự sẽ trách phạt ta sao? Trách phạt gì? Có thể tước bỏ vương vị của ta không? Như vậy thì hoàn mỹ rồi. Điên rồi. Ngươi cái tên điên này. Hoàng thượng giá lâm. Người đâu? Kéo hắn ta ra ngoài, giam vào đại lao. Chuyện hữu ti trọng thẩm khoa cử án. Điện hạ cứu ta là ý của ngài mà. Người cái lão già này thậm chí dám vu oan bổn vương. Không muốn ngỏm thì đừng kéo ta xuống nước. Nếu ngươi tự gánh chịu, vợ con người ta sẽ giúp ngươi nuôi dưỡng. Nếu ngươi để lộ bổn vương ra, bổn vương sẽ để cả nhà ngươi bị tru di, một tên cũng không tha. Triệu Thụy, ta biết ngươi muốn Đông Cung, nhưng trẫm vẫn chưa ra, càng không thể ngỏm nhanh như vậy. Nếu ngươi còn dở trò tiểu xảo, khiến trẫm phải mang tiếng tàn hại trung lương, trẫm sẽ lột long bào của ngươi. Phụ hoàng bớt giận. Chuyện này toàn bộ đều là do hộ bộ thượng thư một tay gây nên, hoàn toàn không liên quan đến nhi thần. Mong phụ hoàng minh xét tường tận. Nếu đã không liên quan đến ngươi, vậy chuyện này giao cho ngươi xử lý. Từ cửu phẩm bất nhập lưu cho đến nhất phẩm đại viên, hễ có kẻ tham gia đều nghiêm trị không tha. Nếu không thể lấy lại thanh danh cho trẫm, Tần Vương này ngươi cũng không cần làm nữa. Nhi thần nhất định không làm phụ thanh ý. Không ngờ
Ta mưu tính nhiều năm, những quân cờ cài cắm, giờ lại phải tự tay hủy hoại. Được lắm Triệu Phàm. Điện hạ, Triệu Phàm giống như đã khai khiếu vậy. Sau lưng hắn chắc chắn có cao nhân chỉ điểm. Vậy ngươi còn không mau đi tra? Chẳng lẽ muốn bổn vương tự mình đi sao? Quân cờ của bổn vương đã mất đi quá nửa rồi. Thêm một người, thiếu một người không ít. Nếu không phải vì ngươi đa nghi thỏa thuận trước đó của bổn vương và Triệu Phàm, công lao này chính là của ta. Cũng không cần ta đại nghĩa diệt thân, tự tay phá hủy bàn cờ nhiều năm của ta. Lão hủ, điều tra ngay. Chậm đã. Trước khi điều tra Triệu Phàm, hãy bắt Thôi Mộng Tuyết đến cho ta. Con ả này phá hỏng chuyện tốt của ta. Không, bổn vương tự mình đi. Ta muốn ở giáo phường Ti khỉ nhục tiện tỷ này cho đã. Bổn vương muốn nàng thân bại danh liệt. Mộng Tuyết tuy là nữ tử, nhưng cũng hiểu đạo lý nhất ngôn cửu đỉnh. Điện hạ giúp Thôi thị chúng ta rửa sạch oan khuất. Mộng Tuyết nguyện đi theo điện hạ. Nếu điện hạ thích ăn son phấn như vậy, vậy thì cứ ăn ở miệng Mộng Tuyết đi. To gan tiện tỳ, cả gan câu dẫn hoàng tử. Lại đây, xem thử trong mắt các ngươi chính nhân quân tử đang làm chuyện gì đây. Triệu Phàm, Tông phủ Đại Chu ta có quy định, hoàng tử không được dâm ô phóng đãng. Các ngươi làm chuyện bất chính này, có biết tội không hả? Đại ca, ý huynh vừa rồi là nói hoàng tử không được mua hoa sao? Mua hoa là phạm tội sao? Vậy tội này lớn đến mức nào? Có đủ để lột bỏ y phục của ta không? Triệu Phàm, ta không chắc ngươi đang giả điên giả khờ hay là thật sự không màng nữ sắc, nhưng ta có thể chịu trách nhiệm nói cho ngươi biết, hoàng tử tàng tựu với kỹ nữ còn chưa đến mức bị phế truất vương vị. Chuyện này thì tính là gì? Bất quá, nếu ngươi thật sự không muốn vương vị, cũng không phải là không có cách. Đại ca huynh dạy ta đi. Rất đơn giản. Thôi Mộng Tuyết là quan kỹ, chỉ cần ngươi nhất tâm cưới nàng, vương vị của ngươi tự nhiên sẽ không còn. Cho dù phụ hoàng có thương ngươi đến đâu, ngươi cũng không thể phá bỏ quy củ này. Đây là tổ huấn khai quốc của tiên đế. Mộng Tuyết, nàng có nguyện ý gả cho ta không? Điện hạ chỉ biết một mà không biết hai. Điện hạ nếu cưới quan kỹ, không những bị phế truất vương vị, mà còn bị phái đi canh giữ Hoàng Lăng, cả đời không được vào đời. Phải đi canh mồ sao? Tuy có chút thanh khổ, nhưng cũng không phải là không được. Tổng thể vẫn hơn ở đây đấu đá lẫn nhau chứ. Điện hạ ẩn nhẫn chờ thời, tu thân dưỡng tính cũng không sao, nhưng nô tỳ sẽ phải chịu tội. Ngỏm không chỗ chôn thân không nói, thủ cấp còn bị chặt xong, bỏ vào những cái vỏ khác nhau, phân cách ngàn dặm vứt bỏ, vĩnh viễn không có khả năng siêu sinh. Đại ca, ta thật lòng không muốn tranh với huynh, huynh lại còn muốn lừa ta, có phải quá bất nghĩa không? Cho dù đệ thật sự không muốn tranh với ta, cho dù đệ thật sự xem nhẹ hồng trần, đệ cũng không thể không tranh, bởi vì người quyết định là phụ hoàng, chứ không phải đệ. Người con tiện tỳ này đối với quy củ hoàng gia của ta lại rõ ràng lắm, tiếc là lại đánh giá thấp bản vương. Cho dù ngươi không gả cho Triệu Phàm, bản vương cũng sẽ khiến ngươi ngỏm không chỗ chôn. Người đâu? Có. Tiện tỳ này câu dẫn hoàng tử, làm chuyện bất chính, hủy hoại thanh danh hoàng thất, lập tức áp giải vào đại lao, đày đi 3000 dặm. Dạ. Khoan đã. Ai nói ta và nàng làm chuyện câu dẫn? Có ai thấy không? Bằng chứng đâu? Nói như vậy, ngươi muốn bao che cho nàng ta, không phải làm chuyện đồi bại. Chẳng lẽ ngươi muốn nói với ta, đến khuê phòng nàng là để trao đổi thi từ ca phú, cầm ký thư họa sao? Là ngươi ngây thơ, hay mọi người ngây thơ? Quả thật bị đại ca nói trúng rồi. Ta đến đây là để cùng cô nương Mộng Tuyết trao đổi tâm đắc văn nghệ. Tâm đắc văn nghệ? Ai mà chẳng biết ngươi Triệu Phàm đối với những thứ này mù tịt.
Ngay cả những tiên sinh ở nội thư viện cũng đều biết ngươi đồ mục nát không thể gọt đẽo được. Ngươi lừa được ai? Điện hạ, Dao Cầm từng là người bên gối của nhị hoàng tử. Ngày ấy, nhị hoàng tử sau khi tỉnh rượu liền như lột xác, ngay cả ngôi vị hoàng tử cũng chẳng mang. Xem ra là thật sự đã khai khiếu rồi. Không bằng mời nhị điện hạ vì chúng ta phô diễn tài hoa. Nếu ta thật sự biết thì sao? Đơn giản thôi. Dao Cầm và Tuyết Phù đều là cao thủ. Chỉ cần ngươi được họ công nhận, ta sẽ thả Thôi Mộng Tuyết. Ngươi vừa làm tuyển thủ vừa làm trọng tài à? Chẳng phải thành ra tự chui đầu vào giỏ sao? Không được, muốn tỉ thí cũng được. Trọng tài phải tìm một người trung lập. Được. Ngươi muốn tìm ai? Mộ Dung đại gia ở giáo phường Ti của ta có thể làm trọng tài. Được. Mời Mộ Dung đại gia. Chư vị không phải hoàng tử thì cũng là quý phụ. Dù nô tỳ phán xét thế nào cũng đều đắc tội quý tộc. Mộ Dung đại gia, kinh thành rộng lớn như vậy, ai mà không biết tài khí của nhị hoàng tử. Mộ Dung đại gia cứ việc khách quan công bằng, ta tin chư vị cũng sẽ tâm phục khẩu phục. Mộ Dung đại gia. Triệu Phàm, ngươi thấy sao? Dĩ nhiên là vậy. Vậy nô tỳ không khách khí nữa. Chư vị muốn tỉ thí gì? Cái gì khó nhất? Cầm ký thư họa đều là kỹ nghệ, chỉ cần khổ luyện đều có thể đạt được chút thành tựu. Nhưng thi từ ca phú lại hoàn toàn dựa vào thiên phú, trong đó từ đạo là cao nhất. Nếu không có những tác phẩm tuyệt vời của các bậc tông sư, chúng ta những kẻ yêu linh đều không có từ để hát. Vậy thì tỉ thí từ đạo đi. Ngươi muốn tỉ thí viết từ? Nhị hoàng tử nhà ta hôm nay khá lắm, vậy mà muốn tỉ thí viết từ. Ai trong các ngươi đi trước? Vì các ngươi không tin ta, vậy ta đi trước. Cả đời chỉ toàn chua xót, nhớ chuyện xưa lòng thêm đau. Đêm khuya thanh vắng, màn che kín đáo chăn ấm nồng, sao nỡ quên lãng nhau. Vương tôn đã đi bao năm tháng, tham luyến si mê nào có nguôi. Muôn ngàn nỗi nhớ nhung, đạo điên hết thảy đoán xem chàng nghĩ gì. Bài từ này viết trọn vẹn nỗi lòng sâu kín cùng nỗi xót xa của những nữ tử phong trần chúng ta. Người nghe xót xa, người nghe rơi lệ. Bài từ này chắc chắn sẽ được truyền tụng khắp thiên hạ. Không thể nào, nhất định là đã mua trước rồi. Không tính, đúng, nhất định là học thuộc lòng. Dao Cầm nàng đã từng là người của bổn vương. Ngươi nói xem ta có thường đọc sách không? Cái này, điện hạ ngày thường quả thực không thích đọc sách, nhưng điện hạ thường xuyên lui tới trốn thanh lâu. Có lẽ là nghe được từ miệng của một cô nương nào đó, cũng chưa biết chừng. Đúng rồi, chắc chắn là nghe lỏm được. Vậy thì so tài còn có ý nghĩa gì nữa? Thật ra có thể chỉ định đề tài, ứng tác tại chỗ. Như vậy thì sẽ không còn nghi ngờ học thuộc lòng nữa. Đúng, ứng tác tại chỗ. Ta ra đề, người đáp. Được, ngươi nói ra đề gì? Vậy thì lấy Mộ Dung đại gia làm đề tài, xem có viết đúng không. Mộ Dung đại gia rõ nhất. Được, vậy ta sẽ lấy Mộ Dung đại gia làm đề tài, phú từ một bài. Có rồi. Tuyệt sắc giai nhân trong mộng, eo thon nhẹ nhàng, tỉnh giấc, màn hương rượu trang điểm nồng, sen hồng hoa hạnh mùa xuân. Yêu kiều thích cầm quạt lụa tề, cười ấp, che môi son, tâm tính ôn nhu, phẩm hạnh tao nhã, không xứng ở chốn phong trần. Nhị hoàng tử quả là tiên nhân tử đạo. Nói bậy, người tưởng bổn vương chưa từng đọc sách sao? Chẳng qua chỉ là vài câu từ ủy mị, dùng vài từ hoa mỹ để hình dung nữ nhân. Hễ là văn nhân từng qua lầu xanh, ai mà chẳng viết được 80 bài. Miêu tả ngoại hình chỉ là bề nổi, nhị hoàng tử họa long điểm nhãn, viết ra được tâm tính và khí độ của chúng ta mới là thượng thừa. Hơn nữa, nhị hoàng tử không giống những nam nhân khác khinh thường chúng ta,
mà lại ca tụng chúng ta là tiên tử. Nhị hoàng tử mới là người thật sự hiểu nữ nhân, thương yêu nữ nhân. Mộng Tuyết, muội được nhị hoàng tử sủng ái, tỷ tỷ thật sự hâm mộ. Tỷ tỷ hiểu nhị hoàng tử, xứng đáng làm hồng nhan chi kỷ của nhị hoàng tử. Mộng Tuyết không ngại cùng tỷ tỷ cùng hầu hạ nhị hoàng tử. Tư tưởng phong kiến vạn ác, thật kích thích. Đến lượt các ngươi ai đi trước? Cái này, đại hoàng tử chúng ta không có tài năng này. Trận so tài này là chúng ta thua. Đồ vô dụng, chạy ra ngoài làm mất mặt, cút về nhà cho ta. Triệu Phàm, đúng là xa nhau 3 ngày, quả nhiên đáng kinh ngạc. Chúng ta cứ chờ xem. Hay cho ngươi Triệu Phàm, không những bảo vệ được Thôi Mộng Tuyết, mà còn giành được trái tim của Mộ Dung đại gia. Giờ đây bài từ của hắn còn được truyền tụng, mới là thượng thừa. Cứ như thế này, phụ hoàng có thể sẽ để hắn giám quốc. Lại đây, ngươi nói xem, bây giờ phải làm sao? Điện hạ, kế hoạch của chúng ta trước đó nên được đưa vào nhật trình rồi. Ngươi là nói kho Lạc Dương chính là kho lương của 18 vạn cấm quân. Lỡ như điện hạ, nam nhân vĩ đại thì phải tàn nhẫn. Nếu nhân từ như đàn bà, Triệu Phàm được quyền giám quốc, thì ngươi sẽ chẳng còn cơ hội nào nữa. Vậy thì cứ làm đi. Tham kiến phụ hoàng. Nghịch tử, ngươi làm chuyện tốt gì thế này? Khó trách ngươi lúc nào cũng muốn cởi bỏ long bào này. Khó trách ngươi nhất quyết muốn đến Việt Châu. Thì ra ngươi đã mưu tính kỹ rồi, muốn hủy kho Lạc Dương. Triệu Phàm à Triệu Phàm, ngươi có biết trẫm là người thương ngươi nhất. Cho dù ngươi tầm thường vô tài, trẫm cũng muốn ngươi kế thừa hoàng vị. Nhưng ngươi ngàn lần không nên động đến kho lương của cấm quân. Kho Lạc Dương này một khi bị hủy, 18 vạn cấm quân sẽ nổi loạn. Lạc Dương sẽ loạn, Đông Đô loạn, thiên hạ sẽ đại loạn. Phụ hoàng, người đang nói gì? Nhi thần không hiểu. Kho Lạc Dương bị thiêu hủy rồi, còn giả ngu nữa. Người đâu? Bắt nghịch tử này lại cho ta. Nghịch tử ngươi thật vô dụng. Lạc Dương vốn là đất phong của ngươi. Nếu không phải ngươi nhận ra trấn quân có ý đồ mưu phản, lại bất lực không thể trấn áp, thì sao ngươi lại đổi đất phong của mình như phát điên sang Việt Châu, cái nơi chim chóc chẳng thèm bay đến chứ? Sao ngươi lại cứ tự mình tước bỏ vương vị? Chẳng lẽ ngươi thật sự cho rằng trẫm đã lú lẫn rồi sao? Nếu không phải Triệu Thụy nhanh trí, toàn bộ kho Lạc Dương đã bị thiêu rụi rồi. Đại ca nhanh trí, đại ca đang là Tần Vương Phong Vương Ổng Châu, sao lại biết chuyện ở Lạc Dương của ta? Nghịch tử, đến lúc này rồi mà ngươi còn muốn đổ tội lên đầu huynh trưởng của ngươi sao? Ngươi không phải muốn làm thường dân sao? Được, hôm nay trẫm sẽ tọa nguyện cho ngươi, tước bỏ vương vị của ngươi, phạt làm thứ dân. Triệu Phàm, chẳng phải ngươi suốt ngày kêu gào muốn cởi bỏ long bào sao? Hôm nay ta sẽ tọa nguyện cho ngươi, ta sẽ giúp ngươi cởi. Triệu Phàm, Đông Cung là của ta. Ngươi là cái thá gì? Đồ phế vật ruột thẳng ra, cũng xứng đấu trí với bổn vương sao? Ta đã sớm biết tranh đấu trên triều đình là con dao hại người không thấy máu, nên ta mới không muốn dính dáng vào. Nhưng nếu ngươi nghĩ ta Triệu Phàm nhu nhược dễ bắt nạt, thì lầm to rồi. Phụ hoàng, Nhi thần quả thực hướng về cuộc sống nhàn vân dã hạc, nhưng Nhi thần không muốn hàm oan mà đi. Nhi thần to gan xin phụ hoàng để Nhi thần điều tra rõ chân tướng, bình định loạn lạc Lạc Dương. Nhi thần tham kiến phụ hoàng. Trở về rồi, sự việc xử lý thế nào rồi? May mắn hoàn thành nhiệm vụ. Sao ta lại nghe nói ngươi đến cả vương phủ cũng bán đi, còn đi mua sắm trâu dê lợn ngựa và cả nữ nhân. Khao thưởng tam quân, muốn lấy lòng đám loạn bên kia.
Thể diện hoàng gia chúng ta đều bị ngươi làm mất hết rồi, còn mặt mũi nào mà ở đây lớn tiếng? Ngươi đây là lừa gạt quân vương có biết không? Phụ hoàng, Triệu Phàm hắn chưa từng đọc binh thư, càng không hiểu gì về quân sự. Nếu không phải hắn làm cho Lạc Dương trở nên khốn khổ, thì những quân sĩ này cũng sẽ không phẫn nộ, càng không phóng hỏa kho Lạc Dương. Nhi thần đã nói từ sớm rồi, chuyện này giao cho Nhi thần làm. Bây giờ hắn lại vanh váo ở đây, còn trở về lừa gạt chúng ta. Cái tên trẻ tuổi này, hắn thật không biết võ đức. Phụ hoàng, Nhi thần hiểu rồi. Nhi thần sẽ cho Lý tướng soạn thảo thánh chỉ, cách chức vương tước của hắn, giáng hắn xuống làm thứ dân. Đại ca, đừng nóng vội. Nhị đệ lần này đến Lạc Dương cũng không phải là không có thu hoạch. Tuy vương phủ cũng đã bán, nhưng dù sao cũng chuẩn bị cho đại ca một món quà. Trước khi đại ca phế ta, vẫn nên xem qua món quà này đã. Triệu Phàm ơi Triệu Phàm, ta phải nói ngươi thế nào đây? Con ngỏm rồi mới đến bú sữa, nước mũi chảy vào miệng mới biết hỉ ra. Cái đức hạnh của ngươi, ăn cơm cũng chẳng kịp nóng, đến nước này rồi mới biết lấy lòng bổn vương. Muộn rồi. Đại ca, chút lòng thành, mong đại ca đừng chê. Cho dù ta bị phế làm thứ dân, thì cũng là huynh đệ với nhau, tặng quà cũng là lẽ thường tình. Bây giờ mới dở bài tình cảm. Ngươi thông minh như vậy sao không làm sớm? Cũng chẳng cần bổn vương hao tốn công sức vậy. Thôi được, vậy để bổn vương xem thử ngươi tặng thứ gì. Nếu làm bổn vương vui lòng, đợi sau khi ta vào Đông Cung, dù thế nào cũng bảo đảm ngươi cơm no áo ấm. Trấn thủ cấp của trấn Tây đại tướng quân. Triệu Phàm, ngươi thật to gan. Ngươi dám tự ý lấy mạng tam phẩm đại tướng quân. Tam phẩm đại tướng quân, chọc giận ta Triệu Phàm. Ta ngay cả nhất phẩm thân vương cũng dám hại, ngươi tin hay không? Phụ hoàng, hắn đã hại nhạc phụ của ta, hắn còn muốn hại ta. Phụ hoàng, trấn Tây đại tướng quân chính là kẻ thực hiện loạn lạc Lạc Dương. Nhi thần tiền trảm hậu tấu cũng là vì bình định loạn lạc Lạc Dương. Nay cấm quân Lạc Dương, chỉ nghe lệnh phụ hoàng. Lần này có thể khẳng định Triệu Phàm đang giả điên giả khờ. Đáng hận, phụ hoàng thật sự tin hắn, để hắn đi chỉnh đốn lại bộ. Đây chẳng phải là đánh vào mặt bổn vương sao? Nếu không phải vì Thôi Mộng Tuyết nữ nhân này vạch trần vụ án gian lận khoa cử, khiến bổn vương mất hết mặt mũi, lão tử còn phải đau lòng móc thịt mình ra, đem quân cờ mình cài vào, lôi ra chịu tội thay. Giờ lại bộ đã trống rỗng, lại để Triệu Phàm chiếm lợi. Nếu hắn thừa cơ cài cắm thế lực của mình, sau này ta còn chơi với hắn thế nào? Điện hạ nói chí phải. Lại bộ này là thiên quan tổng quản bách quan, quản lý quan viên, tuyển chọn bổ nhiệm và điều chuyển. Bệ hạ đề nghị hoàng tử vào lại bộ. Hắn cách nhiếp chính chỉ còn một bước. Giang Sơn dễ đổi bản tính khó rời. Chỉ cần là nam nhân, tài khí tiểu sắc hắn ắt phải chiếm một thứ. Đã không ăn của ngon vật lạ, vậy thì tặng hắn tiền. Tặng tiền, chẳng phải hắn đã bán cả vương phủ rồi sao? Ngươi lập tức về lại bộ sắp xếp người, bày tiệc đón gió cho hắn, tặng hắn vàng bạc châu báu nhà cao cửa rộng. Chỉ cần hắn dám nhận, ta sẽ đến chỗ phụ hoàng tố cáo hắn. Đại hoàng tử này, xin thứ cho thần nói thẳng, nhị hoàng tử này đã giao cả phủ Cố ra, sau đó thậm chí còn bán cả vương phủ. Hắn rõ ràng là coi tiền tài như rác rưởi. Chúng ta bây giờ còn tặng những thứ này, hắn có thể nhận sao? Trên đời này không có ai không thích tiền. Hắn chỉ đang làm bộ làm tịch cho phụ hoàng xem thôi. Hắn vốn là kẻ dâm đãng vô độ, tiêu tiền như nước. Ta không tin hắn thật sự có thể trong sạch. Ngươi cứ làm đi. Lần này bổn vương muốn hắn hiện nguyên hình. Điện hạ, thánh thượng nghiêm cấm hoàng tử lui tới giáo phường ti.
Quan viên càng không được vào. Ngươi đem bọn họ đến đây. Thánh thượng e rằng sắp nổi trận lôi đình. Quan mới nhậm chức, làm chút hoạt động nhóm thôi mà. Chỉ là địa điểm ăn uống, lại chọn ở giáo phường Ti thôi. Ai bảo ta bây giờ chẳng còn gì cả. Ngay cả vương phủ cũng bán mất rồi, chỉ có thể mượn chỗ của Mộng Tuyết thôi. Hoạt động nhóm là gì? Hoạt động nhóm chính là cho bọn họ chút bánh, chút trà, để cho bọn họ cam tâm tình nguyện làm trâu làm ngựa cho ngươi. Cho bọn họ chút bánh, chút trà là có thể làm trâu làm ngựa rồi. Chỉ vậy thôi chắc chắn không được. Chẳng phải còn có mấy thứ này sao? Chia hết mấy thứ này cho bọn họ, mỗi người một món. Ta xem ai dám từ chối, lại muốn bỏ tiền ra rồi. Điện hạ, ngài ngay cả vương phủ cũng không còn. Hơn nữa, mấy thứ này đều là vật do thánh thượng ban tặng, sao có thể chuyển tặng cho người khác được? Phụ hoàng ban tặng cho ta, chính là đồ của ta. Ta muốn tặng ai thì tặng. Đừng lắm lời, mời bọn họ vào đi. Chư vị, đây đều là vật phẩm do thánh thượng ban tặng. Hôm nay xem như là lễ ra mắt vậy. Mong chư vị đừng chê. Sau này, chỉ cần ta Triệu Phàm có miếng ăn thì sẽ không để mọi người thiệt thòi. Trân bảo như thế này, lại bộ Tả Thị Lang. Nhị hoàng tử có phải chuyện bé xé ra to không? Ta thấy nhị hoàng tử nhát gan lắm. Thuộc hạ làm quan bấy lâu nay, chưa từng thấy vị thượng quan nào lại tặng lễ cho thuộc hạ cả. Ai nói không phải chứ? Lại bộ Hữu Thị Lang. Không phải đều nói nhị hoàng tử sau khi chém trấn Tây đại tướng quân thì trở nên cứng rắn rồi sao? Nhìn thế này cũng không giống. Quả nhiên cùng một cha sinh ra. Hắn nhất định nghĩ giống như đại hoàng tử. Trước tiên cho chúng ta mấy thứ này, sau đó đi cáo trạng nói chúng ta nhận hối lộ. Một tên ăn không ngồi rồi, lại giở trò trước mặt chúng ta. Vậy thì lát nữa các ngươi đem nhà cửa vàng bạc châu báu đều tặng hết cho hắn. Nếu hắn nhận, chúng ta liền nhận mấy thứ chân bảo này. Nếu hắn không nhận, chứng tỏ hắn chột dạ. Ta tới trước. Nhị hoàng tử quả nhiên hào khí. Thần nghe nói nhị hoàng tử vì khao thưởng tam quân, vậy mà đem cả vương phủ của mình cũng bán đi. Thần thật sự đau lòng vô cùng. Thần có một tòa nhà cũ ở phía đông thành, bên trong đồ dùng đồ ăn cái gì cũng có. Nếu nhị hoàng tử không chê, có thể dọn đến đó ở. Mời. Hai 20 mẫu, đúng là biệt thự sang trọng, lại còn dọn vào ở ngay được. Lão ca ca hào phóng, ta thích. Vậy ta không khách sáo nữa. Nhị hoàng tử, hạ quan so với thượng thư đại nhân thì nghèo hơn một chút, mang theo chút đặc sản quê nhà xin ngài nhận cho. Không tồi. Nhị hoàng tử, nào là cây san hô, nào là dạ Minh Châu. Đúng chất nhà quê ta thích. Không tồi. Cắn câu rồi. Đại hoàng tử quả nhiên nói không sai. Nhị hoàng tử ở trước mặt thánh thượng chỉ là giả vờ giả vịt thôi. Thượng thư chẳng phải đã tặng quà rồi sao? Nhị hoàng tử mới đến lại bộ, đối với lại bộ không hiểu lắm. Trước đó vì một số chuyện, hiện tại đang khuyết rất nhiều chức quan. Tại hạ soạn một quyển sổ con, trên đó ai nhậm chức ai miễn chức đều viết rõ ràng danh mạch, kính xin nhị hoàng tử xem qua. Lão thượng thư cứ yên tâm. Tục ngữ nói hay lắm, ăn của người miệng mềm nhận của người tay ngắn. Đều hiểu. Yên tâm đi.
Đồ nghịch tử, thật là đồ vô dụng không khen được. Trẫm còn tưởng hắn thay đổi rồi chứ. Không ngờ hắn chỉ làm bộ làm tịch cho trẫm xem thôi. Được lắm, mới đến lại bộ đã bắt đầu ngang nhiên mua quan bán tước. Phụ hoàng, nhi thần đã nói từ lâu rồi, Triệu Phàm hắn chính là bản tính khó rời. Nay hắn còn ngang nhiên nhận hối lộ. Vàng bạc châu báu xe ngựa sang trọng, nhà cao cửa rộng mỹ nữ hắn cái gì cũng không bỏ sót. Hắn còn đem vật ngự tứ của người tặng cho người khác để lấy lòng người. Hắn còn kết bè kết phái, thừa cơ hội lôi kéo phe cánh. Trước đó hắn còn che mắt phụ hoàng, mưu đồ rất lớn. Chúng ta đều bị hắn lừa rồi. Người đâu, bắt hắn lại cho trẫm. Trẫm muốn xem hắn rốt cuộc muốn làm gì. Phụ hoàng, ngươi im miệng. Trương Bảo, ngươi nói. Trẫm hỏi ngươi, Triệu Phàm có nhận vàng bạc châu báu không? Dạ có. Khởi bẩm phụ hoàng, nhi thần có nhận. Tốt lắm, coi như người có cốt khí. Vậy ngươi nói đi. Nhi thần không chỉ nhận vàng bạc châu báu, còn nhận nhà cao cửa rộng mỹ nhân, xe ngựa sang trọng, tranh chữ đồ cổ quý hiếm, từng khoản một nhi thần đều nhớ rõ. Ngươi cái tên này, nhận đồ rồi còn vanh váo tự đắc. Ngươi muốn chọc trẫm tức ngỏm sao? Phụ hoàng, hắn đã tự thú nhận rồi thì không cần phải phí lời. Triệu Phàm hắn tham ô mua quan bán tước, coi như trò đùa. Nhi thần khẩn cầu phụ hoàng tước bỏ vương vị của hắn, phế hắn làm thứ dân. Triệu Phàm à Triệu Phàm, suốt ngày miệng nói muốn tước bỏ vương vị, sau lưng lại không từ thủ đoạn. Sao vậy? Làm con của phụ hoàng nhục nhã thế sao? Giờ ngươi cũng coi như toại nguyện rồi. Trương Bảo, truyền chỉ trung thư, trẫm muốn phế tên nghịch tử này. Ngoài ra bảo nội các soạn chỉ, từ nay về sau Triệu Thụy sẽ thay trẫm giám quốc. Trong thời gian trẫm dưỡng bệnh, mọi việc lớn nhỏ tạm thời do Triệu Thụy xử lý. Nếu làm tốt thì sẽ lập hắn làm thái tử. Phụ hoàng, nhi thần đi ngay. Nhưng xin phụ hoàng xem xong tấu chương này. Trương Bảo, đưa cho trẫm xem. Viết cái gì vậy? Dạ. Hoàng thượng, đây là danh sách bổ nhiệm. Thượng thư lại bộ đưa cho nhị hoàng tử. Nhị hoàng tử thỉnh thánh thượng hạ chỉ, tất cả những người tham gia yến tiệc xin hãy bãi miễn toàn bộ. Những kẻ không chịu dự tiệc lại còn dâng tấu chương đàn hạc nhị hoàng tử, xin triều đình giao phó trọng trách. Nô tài giờ mới hiểu tấm lòng lương khổ của nhị hoàng tử. Người dùng thân mình làm mồi nhử, câu hết đám loạn thần tặc tử, lôi hết bọn chúng ra ngoài. Sao có thể như vậy được? Rõ ràng là ngoan cố không đổi, chỉ biết lợi ích cá nhân. Ngươi là nô tài sao lại ăn nói hàm hồ như vậy? Bệ hạ, tòa nhà mà thượng thư lại bộ dâng lên chính là tòa nhà của Thôi gia. Người đã bị vu oan trong vụ án gian lận khoa cử. Còn có cả Tả Thị Lang lại bộ này nữa. Bổng lộc của hắn cộng lại 1 năm không quá 1.000 lượng. Mà viên Dạ Minh Châu hắn tặng, giá trị một viên đã vượt quá 1000 vàng. Những viên châu như vậy hắn tặng một lần tới 100 viên. Xin hỏi, số tiền này từ đâu mà có? Còn cả Hữu Thị Lang này nữa, ngọc như ý hắn tặng, rõ ràng là vật trong cung. Nếu nô tài nhớ không lầm, đây là vật mà bệ hạ năm kia đã tặng cho đại hoàng tử. Phụ hoàng, chuyện này chắc chắn là Triệu Phàm hãm hại ta. Bệ hạ, nhị hoàng tử còn viết ở đây rằng lý do người không muốn mặc long bào này nữa không phải vì sợ khổ sợ mệt, cũng không phải vì muốn sống một cuộc sống tu thân dưỡng tính, mà là vì người biết rõ năng lực của mình chưa đủ. Một đế quốc rộng lớn như vậy đã bị sâu mọt, gặm nhấm đến mức thủng lỗ. Nếu không diệt trừ những con sâu mọt này, dù nhị hoàng tử có cố gắng thế nào cũng không thể đảo ngược, bù đắp được tình thế này. Hoàng thượng, đây mới gọi là tấm lòng trong sáng. Khổ thân con ta. Mộng Tuyết, phụ hoàng đã tước bỏ tước vị của ta rồi, chúng ta dọn đồ rời khỏi đây thôi. Sao vậy? Ta giờ đã trắng tay rồi, nàng không muốn đi theo ta nữa sao? Không phải vậy, thiếp sao có thể chê chàng được? Nếu không có chàng
thiếp cũng không thể lấy lại được tổ trạch thôi ra của thiếp. Thiếp đã bán tổ trạch rồi. Số tiền này đủ cho chúng ta sống an nhàn cả đời. Ý nàng là muốn sống với ta cả đời. Vẫn còn ban ngày mà. Ban ngày thì sao? Ta không chỉ muốn làm ầm ĩ, ta còn muốn nhị hoàng tử. Thánh. Thánh chỉ đến. Bệ hạ có thánh chỉ cho ngài. Lại là thánh chỉ gì nữa? Ta đã bị giáng xuống làm thường dân rồi, còn muốn ta đi ngồi tù nữa sao? Chúc mừng điện hạ. Thánh thượng đã biết tấm lòng của điện hạ, cũng biết điện hạ đã chịu uất ức. Nay đã giáng Tần Vương xuống làm Ngô Vương và khôi phục lại vương vị Trấn Vương cho ngài. Nếu ngài bằng lòng, thánh thượng còn muốn ngài làm thái tử. Cái gì? Thái tử gì đó ta không làm. Ai thích làm thì làm, ta không làm thái tử. Cái này nô tài không hiểu. Nếu nói trước đây có Tần Vương đối đầu với ngài không muốn làm thái tử thì cũng thôi. Nhưng bây giờ Tần Vương đã bị giáng xuống làm Ngô Vương và đã rời khỏi kinh thành. Ngài đã không còn bị đe dọa, tại sao vẫn không muốn làm thái tử? Ta không còn bị đe dọa, nhưng ta cũng trở thành cái đích cho mọi người nhắm vào. Vị trí thái tử này chính là lò lửa, ai ngồi vào cũng sẽ bị thiêu cháy. Điện hạ, đều là thiếp nhất thời hồ đồ, lại đi tin tên Triệu Phàm kia là chính nhân quân tử. Không ngờ hắn ta chính là tên gian tặc đạo đức giả. Hắn ta hại ngỏm cha thiếp, còn hại điện hạ bị giáng chức. Điện hạ ngàn vạn lần đừng tha cho hắn. Tục ngữ nói thỏ khôn ba hang, bản vương há lại để hắn ta nắm trong tay. Lý tướng có câu nói rất hay, nam nhân phải tàn nhẫn. Đã đến lúc lấy mạng hắn. Điện hạ, thánh thượng cấm ngài vào kinh, ngay cả mặt tên gian tặc đó cũng không gặp được, ngài làm sao lấy mạng hắn được? Ngô Châu gần biển, trên biển toàn là oa khấu, chúng sẽ lên bờ tiếp tế. Đến lúc đó chỉ cần bản vương cho chúng một chút lợi lộc, rồi để chúng gây chút động tĩnh, sau đó báo lên triều đình để Triệu Phàm xuống Tiễu Phỉ, rồi thừa lúc hỗn loạn lấy mạng hắn ta, đổ tội cho oa khấu. Ngay cả phụ hoàng cũng không bắt bẻ được. Lũ oa khấu đó sẽ tin ngài sao? Bản vương chẳng phải còn có nàng sao? Ta bắt nàng làm con tin. Ta không tin lũ oa khấu đó. Không tin bản vương. Sao, nàng không muốn à? Chỉ cần có thể báo thù cho cha, chút trong sạch của thiếp thì tính là gì? Được, thành đại sự không câu nệ tiểu tiết. Sau khi xong việc, bản vương nhất định sẽ không bạc đãi nàng. Đợi ta vào Đông Cung, nàng chính là thái tử phi. Thiếp xin đi ngay. Vương phủ Triệu Phàm. Điện hạ, ngài cũng quá cẩn thận rồi. Người không hiểu, nơi này dù sao cũng là đất phong của Triệu Thụy, chúng ta vẫn nên nhún nhường cho yên ổn. Thánh thượng lệnh cho ta dẫn cầm y vệ âm thầm bảo vệ ngài, nhưng tại sao còn phải vi hành? Vào đi. Mạc tướng, đóng cửa vào. Du Phiệu tướng quân. Mạc tướng bái kiến Trấn Vương điện hạ. Binh mã của Mạc tướng đã điểm đủ, chỉ cần Trấn Vương một tiếng hiệu lệnh, lập tức có thể xuất quân diệt Phỉ. Đừng nói nữa, ai nói muốn diệt Phỉ, sau này không được nhắc đến từ này nữa. Không diệt Phỉ, vậy điện hạ đây là? Đương nhiên là giảng hòa rồi. Giảng hòa chỉ bất quá là một đám mao tặc trên biển. Nếu giảng hòa, thể diện của Đại Chu Vương triều ta ở đâu? Mở ra tiền lệ này, những tên tặc khác sẽ náo động, người người bắt chước. Toàn bộ khu vực Đông Nam sẽ trộm cướp nổi dậy. Đánh chém không được, sẽ ngỏm rất nhiều người.
Mạng binh sĩ cũng là mạng. Sinh linh đồ thán càng không được. Ngươi đi tìm tên đầu mục qua khấu đó, cứ nói với hắn là ta muốn đàm phán với hắn. Đàm phán? Chuyện này quá nhục nhã. Sao? Ngươi muốn kháng mạnh? Mặt tướng không dám. Tướng quân, thế nào rồi? Trấn Vương muốn giảng hòa với đầu mục qua khấu. Phó tướng. Tướng quân, mặt tướng đã nói từ lâu rồi, Triệu Phàm tên khốn đó chính là một tên nhu nhược. Đã nghe nói Trấn Vương là một tên nhu nhược, tên nhát gan sợ ngỏm. Không ngờ bị vài tên qua khấu dọa cho ra nông nỗi này. Trấn Vương trước kia ta đã từng nghe nói là một tên phế vật ham mê tiểu sắc, tuy đủ ngu ngốc nhưng cũng cực kỳ tàn bạo, còn có chút gan dạ. Còn tên này ngay cả gan dạ cũng không có, để hoàng tử như vậy nhiếp chính là bất hạnh của đại chu ta. Trấn Vương này nhát như chuột, còn không bằng hợp tác với Ngô Vương. Người ta dù sao cũng từng là Tần Vương, cũng đã từng ra trận. Thôi, đều lui ra đi. Bảo huynh đệ chuẩn bị sẵn sàng, không được lơ là dù chỉ nửa phần. Không phải nói muốn giảng hòa sao, còn chuẩn bị cái gì? Trấn Vương này chính là một tên nhu nhược, hắn ta mà đàm phán thành công mới lạ. Không khéo sẽ bị tên đầu mục qua khấu gài bẫy. Hắn ta vô dụng, nhưng chúng ta không thể ngồi yên, phải luôn sẵn sàng đi cứu hắn ta. Loại hèn nhát này sẽ nhanh chóng bỏ chạy thôi. Điện hạ, Trấn Vương đã đến, nhưng hắn ta vừa đến đã bảo ta liên lạc với tên đầu mục qua khấu, nói muốn giảng hòa với đám tặc đó. Bản vương đã biết, tên nhát gan này nhất định sẽ chịu thua. Bảo huynh đệ chuẩn bị sẵn sàng, một khi tên đầu mục qua khấu ra tay thì cho huynh đệ ổ ra. Bất kể quân ta hay quân địch, lấy mạng không tha. Dạ. Ngươi chính là Triệu Phàm, tên giặc to gan, dám xưng hô thẳng tên điện hạ Trấn Vương. Cái thứ Trấn Vương chó má gì? Ở vùng Đông Nam này, trên biển này, Bát Phiên Bồ Tát mới là vương. Lũ mọi dợ các ngươi cũng dám ở trước mặt ta la lối om sòm. Muốn đàm phán, mau đưa ra điều kiện, còn lời mề nữa thì đừng ai nấy đi. Không biết Bát Phiên Bồ Tát muốn điều kiện gì? Rất đơn giản, triều đình cho phép Việt Châu làm nơi trú ngụ cho bọn ta, vĩnh viễn không được phái binh vây quét, hàng tháng cung cấp lương thực muối và sắt. Ta đợi các ngươi lui binh, nếu không đừng trách bọn ta không chừa một ngọn cỏ. Ngươi đây là được voi đòi tiên, lũ hải tặc còn con, dám làm càn như vậy. Chẳng phải chỉ là một nơi trú chân thôi sao? Bản vương chuẩn tấu. Cái gì? Sao? Chẳng lẽ ít quá? Ta còn có thể cho phép toàn bộ khu vực Đông Nam làm nơi trú ngụ cho các ngươi. Vạn sự lấy hòa làm quý mà. Làm giặc cũng đừng quá liều lĩnh, cơ nghiệp khó khăn lắm mới gây dựng được, đến cuối cùng lại để người khác ở nhà lớn của mình ngủ với vợ mình, đánh con mình. Người bằng lòng sao? Đạo lý đúng là như vậy. Ai mà chẳng biết, nếu không bị ép buộc, ai lại làm cái việc chém đầu này? Trên đời này ai mà chẳng sợ ngòm. Đúng rồi đó lão ca ca, lại đây, mời sang bên này. Nói cho huynh biết, việc này ta phải nói rõ với huynh. Lại đây, ca ca lau đi. Tam bảo thái giám, Trịnh Hòa cuối cùng thế nào rồi? Nghe nói là ngòm ở cổ Lý Ấn Độ, cũng có người nói ở đảo quốc làm hoàng đế. Ca ca, huynh tin vào chuyện nào hơn? Đúng như điện hạ đã nói, ta quyết tâm trở thành hải tặc vương. Tam bảo thái giám nhất định là đã làm hoàng đế. Không sai, nam nhi trí tại bốn phương. Ta tin nếu ngươi nghe lời ta, nhất định sẽ lưu danh thiên cổ. Cớ sao phải là một tên mau tặc nho nhỏ? Tiểu nhân nguyện nghe theo sự sai khiến của điện hạ, cùng điện hạ kề vai sát cánh, làm nên việc lớn lợi nước lợi dân. Tốt lắm, mau đứng dậy. À đúng rồi, điện hạ phải cẩn thận. Lần này tiểu nhân quấy nhiễu ven biển,
là bởi vì Ngô Vương Triệu Thụy đã cho tiểu nhân lợi ích. Cũng trách tiểu nhân bị lợi lộc làm mờ mắt, mất đi tâm trí, suýt nữa thì lầm cả đời. Bản vương đã sớm đoán được hắn định đối phó với bản vương thế nào. Hắn mai phục binh lính bên ngoài, nói là đợi ta ra ngoài sẽ xông vào. Đúng rồi, hắn đưa phi tần của mình cho ta làm con tin. Người đâu? Mang lên đây. Triệu Phàm, sao ngươi lại ở đây? Chào tẩu tử, đã lâu không gặp. Tẩu tử, mau đứng dậy. Tẩu tử, phụ nữ phải biết tự trọng tự ái. Đàn ông như Triệu Thụy không đáng tin cậy. Ban đầu nô tỳ cũng chỉ vì muốn báo thù, nhưng lại bị hắn giao cho lũ oa khấu. Giờ đây ta mới tỉnh ngộ, hắn ta mới chính là kẻ hại ngỏm phụ thân của ta. Giờ tỉnh ngộ cũng chưa muộn. Triệu Thụy, ngay từ lúc đẩy ngươi đến đây, hắn đã không có ý định để ngươi sống sót. Hắn sẽ không đợi ngươi ra khỏi căn phòng này đâu. Hắn sẽ mang theo một lượng lớn quân mã tiến vào, lấy mạng hết tất cả chúng ta. Cuối cùng hắn sẽ đổ tội lấy mạng ta lên đầu ngươi. Triệu Thụy chính là người như vậy, thật là một tên tiểu nhân gian xảo. Điện hạ, chúng ta phải làm sao? Làm sao? Tất nhiên là phản công. Triệu Phàm, nộp mạng đi. Cẩm y vệ đâu? Triệu Phàm, đừng đắc ý quá sớm. Ta đã cho người 800 dặm khẩn cấp gửi tấu chương cho Lý tướng. Nếu ngươi lấy mạng ta, phụ hoàng sẽ không tha cho ngươi. Ta ngay cả gà cũng không dám lấy mạng, sao có thể lấy mạng ngươi? Trương bảo áp giải hắn về kinh thành, để phụ hoàng tự mình xử lý. Hổ dữ không ăn thịt con, phụ hoàng sao có thể lấy mạng ta? Triệu Phàm, nếu ngươi thật sự có gan thì hãy lấy mạng ta ngay bây giờ. Nếu để ta trở về kinh, sẽ khiến ngươi sống không yên ổn. Bệ hạ, bệ hạ xin bớt giận. Bệ hạ, trẫm đã sớm nói không cho hắn đi diệt phỉ. Người tên nô tài chó má này cùng trăm quan can gián, giờ đây lại nói nhi tử của trẫm cấu kết với oa khấu, giấy binh tạo phản, mở mang bờ cõi làm hoàng đế đất. Triệu Thụy tên xúc sinh này, vậy mà lại muốn lấy mạng Triệu Phàm. Trẫm chém ngỏm ngươi. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ, bệ hạ cẩn thận. Bệ hạ, người xin hãy nén bi thương. Bệ hạ, người ngỏm không thể sống lại. Triệu Thụy cũng vì trung quân ái quốc mới làm ra chuyện như vậy. Nay bệ hạ long thể bất an, lại đau lòng đến tan nát cõi lòng. Chuyện đã rồi, chỉ bằng Triệu Thụy hồi kinh. Còn ngươi nữ nhân độc ác này, suốt ngày chỉ biết xúi giục. Triệu Phàm cũng không phải con ruột của ngươi, ngươi lại trăm phương ngàn kế hãm hại nó. Cái ngỏm của Triệu Phàm, ngươi cũng có phần. Hôm nay trẫm cũng chém ngỏm ngươi. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ, bệ hạ. Lý tướng, bệ hạ hôn mê bất tỉnh, nay lại nguy cấp đến quốc bổn. Truyền ý chỉ của bản cung, triệu Ngô Vương Triệu Thụy vào kinh giám lý quốc chính, cử hành tang lễ cho trấn vương Triệu Phàm. Thần tuân chỉ. Hoàng hậu nương nương, đại hoàng tử đã về rồi. Nương nương, vậy những tấu chương này phải làm thế nào? Triệu Thụy giám quốc, cứ để cho hắn trở về phê duyệt, cho bổn cung thay y phục. Bổn cung muốn đích thân đi nghênh đón thái tử. Dạ. Hoàng hậu nương nương, hắn. Nô tài bái kiến hoàng hậu nương nương. Trương bảo, ngươi làm sao lại trở về? Cũng phải, Triệu Phàm đã ngỏm, ngươi không trở về thì còn có thể đi đâu? Ngươi thân là hoạn quan, 5 lần 7 lượt giúp đỡ Triệu Phàm. Nay Triệu Phàm đã ngỏm, đến lượt Hoàng Nhi đăng cơ, ngươi có hối hận không? Nô tài là nô tài của thánh thượng, không phải nô tài của vị hoàng tử nào cả. Nô tài chỉ trung thành với hoàng đế bệ hạ. Vả lại, Trấn Vương điện hạ cũng không có ngỏm.
Nô tài lần này hồi kinh là áp giải Ngô Vương Triệu Thụy trở về trị tội. Trị tội? Người tên chó nô tài thật to gan. Hoàng nhi của ta sắp đăng cơ rồi, người dám hổ ngôn loạn ngữ. Người đâu? Tát miệng. Nô tài trước khi xuất phát đã lĩnh thánh chỉ của thánh thượng. Cái này ai dám động thủ? Ngô Vương Triệu Thụy cấu kết qua khấu, âm mưu sát hại Trấn Vương điện hạ, bị anh minh thần võ Trấn Vương điện hạ bắt ngay tại trận. Tần Vương phi cùng mọi người tận mắt chứng kiến, nhân chứng vật chứng đều có đủ. Kính xin bệ hạ phát lạc. Điều này không thể nào. Mẫu hậu, Triệu Thụy, mẫu hậu cứu ta. Tất cả đều là Triệu Phàm tên chó cặn bã đó. Hắn vu oan giá họa ta. Hắn và Tần Vương phi hai người từ lâu đã có gian tình. Hai người bọn họ cấu kết hãm hại ta. Xin mẫu hậu minh giám. Trương Bảo, ngươi đều nghe thấy rồi chứ? Là âm mưu quỷ kế của Triệu Phàm, còn không mau thả Hoàng nhi của ta ra. Hoàng hậu nương nương, nếu là âm mưu quỷ kế của ta, vậy ngươi làm sao biết được? Ta Triệu Phàm đã ngỏm. Triệu Phàm, nhi thần tham kiến Hoàng hậu nương nương. Xin Hoàng hậu nương nương trả lời câu hỏi của ta. Cái này khởi bẩm Hoàng hậu nương nương, Triệu Phàm cấu kết qua khấu là sự thật không thể chối cãi. Hiện tại lại ngang nhiên đem qua tú trưởng đến cung này, cư tâm rõ ràng. Kính xin nương nương giáng chỉ, bắt giam Triệu Phàm, giao cho hữu ti thẩm lý. Hoàng hậu nương nương, người đây là coi như phụ hoàng đã băng hà rồi sao? To gan. Lý tướng nói rất đúng. Triệu Phàm cấu kết qua khấu tội ác tày trời. Người đâu? Bắt hắn lại cho bổn cung. Không có thánh chỉ của thánh thượng, ai dám động thủ? Phụ hoàng, nhi thần đã thu phục những hoa khấu đó, cho bọn họ thành lập đội buôn thương Viễn Dương. Bọn họ giao thương qua lại, nâng cao uy thế quốc gia. Nay đã khai mở con đường tơ lụa trên biển. 4 bể chư hầu đều tôn đại chu ta làm thiên triều. Sứ đoàn của họ mang đến vô số kim ngân châu báu, muốn dâng lên phụ hoàng, muốn tôn phụ hoàng làm thiên khả hãn. Thiên khả hãn? Trẫm thành thiên khả hãn rồi. Bệ hạ đang độ tráng niên, thân thể không nên suy nhược như vậy, lại tra không ra nguyên do. Bệ hạ thân thể bị hao tổn, hư không chịu bổ, muốn khang phục phải từ từ điều dưỡng. Mà chính vụ bề bộn, bệ hạ không được nghỉ ngơi đầy đủ, lại đột nhiên vui giận thất thường, cảm xúc lên xuống bất định, bị kích động. Lão phu cũng bó tay, đừng có nói với ta mấy lời văn vẻ sáo rỗng này. Ta chỉ hỏi ngươi bệnh do đâu mà ra, tra ra chưa? Cái này bệnh do đâu mà ra cũng tra không được, làm sao mà kê thuốc chữa bệnh? Lão già này đúng là đồ vô dụng. Trương Bảo thay hắn cho ta. Cái gọi là hậu tạ xứng đáng ắt có người tài. Ban bố thánh chỉ chiêu mộ danh y thiên hạ, nhất định phải chữa khỏi bệnh cho bệ hạ. Trấn Vương điện hạ là coi thường lão phu rồi. Há chẳng hay năm xưa lão phu cũng là theo thánh chỉ mà vào triều. Lão phu nói vô phương cứu chữa thì chính là vô phương cứu chữa, dù thần tiên có đến cũng không cứu được. Đều nói Trấn Vương điện hạ lột xác đổi thịt, chi bằng Trấn Vương điện hạ tự mình cứu thử xem. Không phải, ngươi thật sự cho rằng ta không nổi giận sao? Trương Bảo kéo hắn ra ngoài chém. Dù có chém đầu lão phu cũng nói như vậy. Thôi, xem ra là nói thật. Ồn ào vậy mà cũng không đổi lời, xem ra là hết thuốc chữa rồi. Nếu đã vậy, điện hạ chi bằng sớm nắm quyền nhiếp chính. Dừng lại, ta không muốn tranh giành quyền lực. Nếu thật sự không cứu được, ta phải chuồn trước mới là thượng sách. Phải nhớ một chân lý, nhận thua để bảo toàn tính mạng. Điện hạ, ngàn lần không được. Nô tỳ coi như đã thấy rõ, chỉ có bệ hạ mới là bậc minh quân trị vì thiên hạ. Nô tỳ có cách chữa khỏi cho thánh thượng. Không phải lão phu tự cao tự đại. Tần Vương phi bất quá chỉ là nữ liêu trong cung, chưa từng học y, ngay cả thuốc men cũng không phân biệt được, làm sao trị bệnh của hoàng thượng? Tuy ngươi là Tần Vương phi, nhưng long thể của hoàng thượng vô cùng quý giá, sao có thể để ngươi tùy tiện làm can? Ngươi thật sự có thể chữa khỏi cho bệ hạ? Được, ta tin. Trấn Vương điện hạ, ngàn lần không được. Ta biết ngươi coi thường lão phu, nhưng cũng không thể đem sinh tử của hoàng thượng ra làm cho đùa. Trấn Vương điện hạ, ngài nên cân nhắc kỹ càng. Ta đã quyết rồi, tất cả các ngươi lui ra. Không được, trừ phi các ngươi lấy mạng lão phu, nếu không thì đừng hòng. Nhiều lời quá. Trương Bảo lôi hắn ra ngoài đánh cho một trận. Điện hạ ngài tin tưởng nô tỳ đến vậy sao? Tẩu tử à,
Ta đã nói với muội rồi, phụ nữ cũng có thể gánh vác một nửa giang sơn. Ta tin tưởng muội. Điện hạ mới là nam tử hán đại trượng phu. Nô tỳ có chuyện muốn bẩm báo điện hạ. The film was translated and narrated by M Media. Tẩu tử, không được đâu. Cái gì? Ngươi nói Tần Vương Phi tiện tỷ đó nói muốn chữa khỏi cho hoàng thượng. Ngươi có thấy cô ta chữa trị như thế nào không? Thần vẫn chưa nhìn rõ, đã bị đánh đuổi ra ngoài. Tiêu rồi. Tiện tỷ này bị Triệu Phàm mê hoặc. Đây là muốn khai hết ra rồi đây. Không được. Bản cung muốn vào cung yết kiến hoàng thượng. Người đâu? Chuẩn bị kiệu. Không kịp nữa rồi. Việc này chỉ có thể liều mạng một phen. Nếu không Triệu Thụy sẽ mất mạng. Nương nương hãy đến tẩm cung, chi bằng cứ đến thẳng lãnh cung. Đúng vậy, đến lãnh cung. Triệu Thụy, bây giờ là lúc nào rồi? Cháy nhà đến nơi rồi. Ngươi còn tâm trạng vui chơi ở đây sao? Mẫu hậu đừng vội mà. Cho dù bây giờ Triệu Phàm đắc thế thì chung quy mẫu hậu vẫn là hoàng hậu. Đợi lão già đó thăng thiên rồi, người quyết định mọi việc chẳng phải vẫn là mẫu hậu và lý tướng sao? Biết trước người bất tài như vậy thì chi bằng đem ngôi thái tử nhường lại cho Triệu Phàm. Nghĩ đến Tần Vương Phi tiện tỷ đó đã phản bội, cô ta muốn cho lão già đó uống thuốc giải. Sao có thể như vậy được? Lúc đầu hạ độc lão già đó, ta đã dặn đi dặn lại, kể cả người nằm bên gối thần thiết nhất cũng không được tiết lộ nửa lời. Ngươi thì hay rồi, bây giờ lại đem thuốc giải cho người ta. Nhi thần chẳng phải là muốn cho mình lưu lại một con đường sống sao? Ai ngờ đâu, bây giờ tình thế lại như thế này. Chúng ta phải làm sao bây giờ? Nếu lão già đó tỉnh lại, ngươi chắc chắn phải ngỏm. Còn không mau triệu tập thị vệ Tần Vương cung vào bức cung. Đồ nghịch tử, thì ra bao nhiêu năm nay hắn vẫn luôn cho trẫm uống thuốc độc mãn tính. Trẫm muốn lấy mạng tên nghịch tử này, còn cả Lý Phụ Quốc tên gian thần đó nữa. Phụ hoàng, phụ hoàng, người hãy nghe nhi thần nói. Phụ hoàng, người vừa mới uống thuốc giải, thân thể vẫn chưa hồi phục, tuyệt đối không được hành động thiếu suy nghĩ. Vậy con nói nên làm thế nào? Phụ hoàng là thân kim chi ngọc, sao có thể mạo hiểm được? Trong tình huống hiện tại, chỉ có thể nhẫn nhịn để bảo toàn tính mạng. Phụ hoàng, người nghe con nói. Bây giờ chúng ta hãy tìm một nơi trốn đi đã, đợi tình hình ổn định rồi hãy ra oai phong. Tần Vương Phi có, mau đỡ thánh thượng đến nơi khác nghỉ ngơi. Trương Bảo, đây là Thượng Phương Bảo kiếm do thánh thượng ban. Người cầm thanh kiếm này nhanh chóng ra khỏi cung, điều động cầm y vệ vào cung bình loạn. Bình loạn? Ngự y này chắc chắn không phục, nói không chừng sẽ đi cáo trạng với hoàng hậu. Nếu ngươi là Triệu Thụy, biết mình chắc chắn phải ngỏm, ngươi sẽ làm gì? Chó cùng rứt dậu. Khó trách ngươi muốn bệ hạ đi lánh nạn, thì ra ngươi đã sớm liệu được Triệu Thụy sẽ liều ngỏm đánh một phen. Thú cùng đường đánh trả mới đáng sợ nhất. Giờ phụ hoàng đã đi lánh nạn rồi, ta có thể ra tay rồi. Ngươi đi báo tin cho Triệu Thụy, cứ nói phụ hoàng đang dưỡng bệnh ở tẩm điện của ta, rồi phái cầm y vệ mai phục. Hôm nay ta sẽ đem đám loạn thần tặc tử này tóm gọn một lần. Cao tay thật, giả heo ăn thịt hổ. May mà ta Trương Bảo đã chọn đúng người, nếu không thì bây giờ đã cùng Triệu Thụy nhảy vào hố lửa rồi. Tẩu tử, bệ hạ, người đã trốn kỵ chưa? Điện hạ yên tâm, thánh thượng không sao. Người rất lo lắng cho ngài nên đã bảo thiếp đến tìm ngài. Hai người các ngươi qua bên kia. Vâng. Sao người lại trốn trong cái tủ nhỏ thế này? Hồi nhỏ Triệu Thụy vô tình làm rơi vỡ ngọc tỷ, thánh thượng đã nhốt hắn trong tủ, nên cả đời hắn sợ nhất là mở tủ. Nơi này chắc chắn là nơi an toàn nhất ở cả hoàng cung. Vậy thì tốt, vậy thì tốt. Tẩu tử, cái tủ này nhỏ quá, hơi khó chịu, hay là đổi tư thế khác? Đều nghe theo điện hạ. Điện hạ, chuôi đao của ngài đang chọt vào thiếp. Ta không mang đao mà. Sao lại không mang?
Đây không phải là... Đây không phải của ta. Cái này không phải. Không được. Ta không thể có lỗi với Mộng Tuyết. Ông trời ơi. Điện hạ. Tìm mãi mà không thấy. Hóa ra ở ngay đây. Đến nước này rồi mà vẫn còn nghĩ đến Tần Vương Phi. Quả nhiên bổn vương không nhìn lầm. Chó không bỏ được tật ăn giáp. Trời thương. Triệu Phàm à, Triệu Phàm, hôm nay chỉ có thể đi đến đây thôi. Yêu hoạn to gan, dám phá hỏng chuyện tốt của bổn vương. Triệu Thụy, Cẩm Y vệ đã khống chế Hoàng cung đại nội, người hết trò rồi. Không thể nào. Tất cả đều là bổn vương nghĩ ra tức thời. Cẩm Y vệ không thể nào đến bố phòng trước được. Yêu khuyển nhà ngươi, đừng hòng lừa bổn vương. Tấn Vương điện hạ đã sớm liệu được ngươi sẽ cùng đường bí lối. Nếu không với tính tình nhát gan của hắn, làm sao lại trốn ở đây? Nhát gan gì chứ, đây là thận trọng. À đúng, là thận trọng. Mọi chuyện cứ thế kết thúc sao? Triệu Thụy à, Triệu Thụy, ta nói ngươi đây là tự làm tự chịu. Ngươi là hoàng trưởng tử, ngôi hoàng đế này sớm muộn gì cũng là của ngươi, hà tất phải nóng vội nhất thời. Triệu Phàm, ngươi đừng tưởng rằng lão già kia sẽ dễ dàng giao long ỷ. Hắn ta đã hại tiên đế mới lên ngôi vị này. Ngươi không biết đấy thôi. Đây chính là bí mật lớn nhất trong vương cung. Ngươi nghĩ hắn tại sao lại quan tâm hoàng hậu nương nương như vậy? Ta một hoàng tử 30 mấy tuổi phải nhận một người phụ nữ trạc tuổi mình làm hoàng hậu đích mẫu, bởi vì người đầu độc tiên đế chính là hoàng hậu nương nương hiện tại. Bà ta và lão già kia mới là người đáng sợ nhất trong cung, là kẻ âm hiểm nhất. Việc đã đến nước này, cho dù ta có ngỏm cũng không để bất kỳ ai làm nhục ta. Nhị lang, đệ nói đúng. Thái tử này không làm cũng được. Ở đây quá nguy hiểm, mau đi theo ta. Điện hạ, thiếp thật sự không hiểu. Tài hoa của chàng vượt xa Triệu Thụy, tại sao lại kháng cự việc làm thái tử như vậy? Thái tử thì có là cái thá gì? Lão già kia xấu xa lắm. Ai làm thái tử người đó xui xẻo, chỉ bằng cao bay xa chạy. Làm một phú ông há chẳng sung sướng hơn sao? Hoàng thượng giá lâm. Hảo nhi tử của ta. Đây là đang nói ai vậy? Lão già kia xấu xa lắm. Ta đang nói Lý Phụ Quốc. Nếu không phải tên gian thần này xúi giục đại ca cũng sẽ không mạo hiểm như vậy. Lý Phụ Quốc sao? Con người hắn quả thật gian xảo, nhưng dù sao cũng là người làm việc. Hoàng hậu đã giải thích với trẫm rồi, việc này đều do Triệu Thụy một tay gây nên. Lý Phụ Quốc chỉ là nghe lệnh làm việc thôi. Đợi ta ở đây. Bà già đó quá nham hiểm độc ác, sớm muộn gì chúng ta cũng bị bà ta hại ngỏm. Mộng Tuyết, chúng ta hãy quay về đất Phong, quay về Lạc Dương. Sao phải gấp gáp như vậy? Không gấp không được. Con trai của lão yêu bà đều bị ta hãm hại rồi. Với tính tàn bạo độc ác của lão già đó, con trai bà ta chắc chắn sẽ không được yên ổn. Triệu Thụy đã ngỏm, giờ lão Lục cũng bị hãm hại. Lão già đó chỉ có thể lập ta làm thái tử. Bà ta có thể nhẫn nhịn được sao? Bà ta sẽ không muốn lấy mạng ngươi đấy chứ. Đây là vây ngụy cứu Triệu. Chỉ khi ta ngỏm, bà già đó mới có thể bảo vệ con trai bà ta, trở thành người thừa kế duy nhất. Vậy còn chờ gì nữa? Mau đi thôi, mau đi. The film was translated and narrated by M Media. Hay cho một Triệu Phàm dám bức bổng cung đến đường cùng như thế này, thật đáng thương con ta. Nương nương, bây giờ không phải lúc than thở. Chúng ta không thể nhẫn nhịn thêm nữa. Lục lang vẫn còn đang chịu khổ trong lãnh cung. Tính khí của bệ hạ, ngày mai trời sáng Lục lang sẽ mất mạng.
Chúng ta phải ra tay trước. Ra tay trước như thế nào? Hoàng đế tuổi cũng không còn nhỏ, cho dù ông ta có cố gắng thế nào cũng không thể sinh được con trai. Chỉ cần chúng ta lấy mạng Triệu Phàm, Lục Lang sẽ là độc nhất, người thừa kế duy nhất. Đây là cơ hội cuối cùng để chúng ta chuyển bại thành thắng. Hay cho một Triệu Phàm xảo quyệt lại dám lén lút trốn khỏi cung. Bây giờ phải làm sao? Nương nương, Triệu Phàm trốn thì cứ để hắn trốn. Bắt được con nhỏ, còn có con lớn mà. Phú quý hiểm trung cầu, chúng ta chia bằng đánh cược một ván lớn. Ý ngươi là? Đây là tội ngỏm đấy. Chỉ cần sơ sẩy một chút là sẽ liên lụy đến cửu tộc. Ngươi tưởng hắn còn tha cho chúng ta sao? Ngươi và Lục Lang, còn có cả lý tộc của ta, đều sẽ gặp tai ương. Cao thủ không bằng tranh thủ mà. Chúng ta phải nắm chắc cơ hội này. Hoàng đế thật lòng yêu thích Nam Quốc công chúa, nếu không sẽ không nổi trận lôi đình như vậy. Vừa hay có thể lợi dụng việc Nam Quốc công chúa này. Tốt, cứ làm theo lời ngươi nói, tuân chỉ. Bệ hạ, thiếp cũng không hiểu quy củ của đại chu chúng ta. Ở chỗ chúng thiếp, tử thừa phụng nghiệp huynh trung đệ cập đều là chuyện thường thấy. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu cha mất, con trai có thể kế thừa thể thiếp của cha. Anh mất, em trai có thể kế thừa tất cả của anh, bao gồm cả vợ anh ta. Chê, chậm sao có thể chê ngươi được? Vương phủ của Triệu Phàm, bọn người này thật không nể mặt ta, không kẻ nào đến. Lần trước điện hạ thiết yến chém ngỏm trấn Tây đại tướng quân, bây giờ ai còn dám đến dự tiệc của điện hạ nữa? Đều nói tay không đánh mặt người. Ta bây giờ đã hạ mình mời bọn họ ăn cơm rồi, vậy mà vẫn không một ai đến. Đây là đang thị uy với ta rồi. Vậy bây giờ phải làm sao? Làm sao à? Ở kinh thành thì thôi, ta Triệu Phàm có thể nhẫn nhịn làm cháu nội, giờ ở địa bàn của mình, sao có thể chịu nhục nhã này được? Người đâu? Trói hết lại cho ta. Chư công sao không nói gì? Nào, uống một chén trước đã. Chuyện gì cũng có thể thương lượng mà. Trấn Vương điện hạ thật có khí phách. Rượu này chúng ta không có tư cách uống. Đây là đang làm nhục bổn vương. Hạ quan không dám. Trấn Vương điện hạ là người phương nào? Uy phong thật lớn. Nếu ta không uống, e rằng sẽ rơi vào kết cục giống trấn Tây đại tướng quân. Vậy nên ta vẫn ngoan ngoãn uống thôi. Chư vị cùng uống. Chư công, đây là lời nói có ý khác. Nhưng không sao, bổn vương cũng không phải hạng người không nói lý lẽ. Rượu cũng đã uống rồi, chúng ta đi làm việc chính thôi. Người đâu, dẫn đội đi tịch biên nhà cho ta. Đại đô đốc, ngài phải làm chủ cho chúng ta. Lạc Châu đô đốc. Triệu Phàm, tuyệt tình như vậy sao? Thật sự vét sạch đến thế à? Đích thật là vậy. Hắn ta chẳng nể mặt ai cả. Triệu Phàm này trước đây chỉ là nắm giữ Lạc Dương xa xôi, nay lại chạy đến Lạc Dương chỉ tay 5 ngón. Đại đô đốc, chúng ta khổ sở lắm rồi. Thôi, các ngươi không cần phải diễn trò trước mặt ta nữa. Nếu không phải vì các ngươi vét sạch kho Lạc Dương, thì làm sao ra nông nỗi này? Thằng nhãi Triệu Phàm này vốn chỉ là một tên bất học vô thuật, ăn không ngồi rồi. Ai ngờ đâu, một đêm bỗng nhiên thông suốt,
còn lấy cái đầu của trấn Tây đại tướng quân. Hắn ta là huynh đệ kết nghĩa của ta. Cho dù các ngươi không đến, bản đô đốc nhất định cũng sẽ không tha cho hắn. Đại đô đốc uy vũ, đại đô đốc định làm thế nào? Giao Long không áp được địa đầu xa. Ở Lạc Dương, đây chính là chuyện của chúng ta. Bám rễ sâu xa. Hắn Triệu Phàm không nhảy nhót được mấy ngày đâu. Người hãy tung tin, nâng giá gạo lên. Triệu Phàm kia không phải muốn lấp đầy kho Lạc Dương sao? Bản đô đốc sẽ khiến hắn mua không được lương thực. Xem hắn ta làm sao xử lý. Đại đô đốc cao minh. Nhưng mà nâng giá gạo cần có vốn. Bây giờ chúng ta đều bị tịch biên gia sản. Cái này thôi được rồi. Chúng ta nói thẳng. Các người có bao nhiêu vốn liếng, bản đô đốc chẳng lẽ không biết sao? Không bắt sói con thì sao bắt sói mẹ? Nếu các ngươi ngay cả chút tiền này cũng không chịu bỏ ra, để mặc Triệu Phàm muốn làm gì thì làm, thì các ngươi cũng đừng trách bản đô đốc. Chúng ta sẽ đi làm ngay. Cái gì? Sao có tiền cũng không mua được lương thực? Bẩm điện hạ, hiện nay giá gạo đã tăng hơn 10 lần. Cho dù đem toàn bộ số tài sản bị tịch biên bỏ vào, cũng không bằng 1/10 kho Lạc Dương. Sao lại đột nhiên tăng giá? Điều này không phù hợp với quy luật kinh tế. Nhất định là có kẻ đứng sau giở trò. Ngươi đi điều tra xem. Không cần điều tra nữa. Bản đô đốc chính là kẻ giở trò mà ngươi muốn tìm. Trời đất, ngông cuồng như vậy sao? Vô cớ nâng giá thị trường, không mang đến phúc lợi của bách tính. Định làm gì? Ta có rất nhiều tiền. Ta thích tích trữ lương thực. Ngươi nói ta định làm gì? Chẳng lẽ muốn banh vực cho đám quan tham đó? Phải, cũng không phải. Ngươi đã lấy mạng huynh đệ kết nghĩa của ta. Ngươi nói ta đang banh vực cho ai? Huynh đệ kết nghĩa? À, cái tên trấn Tây đại tướng quân đó hả? Hắn ta là tội đáng ngỏm thôi. Chẳng lẽ ngươi cũng muốn theo vết xe đổ của hắn? Ngươi tưởng ta không biết sao? Nay quan trung đại hạn, ngươi vội vã lo liệu lương thực, chẳng phải là để đi tiếp tế sao? Nếu ta không xuất lương, thì quan trung sẽ có hàng ngàn, hàng vạn lê dân bị nghèo đói. Lúc đó, ngươi cũng đừng mơ tưởng gì đến giấc mộng thái tử Xuân Thu nữa. Ta nói thật với ngươi, ta căn bản không muốn làm thái tử gì cả. Cho không ta cũng chẳng cần. Nhưng nếu ngươi dám để lê dân của ta nghèo đói, nhất định ta sẽ chém ngươi ngàn vạn đoạn. Ngươi tưởng ông đây sẽ sợ ngươi dọa sao? Trừ phi ngươi đến trước mộ huynh đệ của ta mà quỳ lại nhận lỗi, dâng sớ lên triều đình minh oan cho huynh ấy. Nếu không, quan trung ắt sẽ ngập tràn xác nghèo đói, thây nằm la liệt. Cầm thủ sách của bổn vương đến phương Nam tìm Bát Phiên Bồ Tát, dùng thủ lệnh cầm y vệ do hoàng thượng ban, để bọn họ nhanh chóng đưa lương thực vào cung. Điện hạ, tuy họ làm ngoại thương cho ngài, nhưng dù sao cũng xuất thân oa khấu. Ngài giao thông quan văn cho họ. Nếu bị thánh thượng biết được, e là sẽ nghi ngờ ngài nuôi dưỡng tư binh. Không có lương thực, lê dân chỉ có nước nghèo đói. Trong lúc nguy cấp này, bổn vương nào đâu nghĩ đến được mất cá nhân. Mau đi đi, mang tất cả những thứ tịch thu được đi mua lương thực. Đợi có lương thực rồi, Lạc Châu đô đốc và đám gian thần kia sẽ tự chuốc lấy họa vào thân, tự mình gánh chịu hậu quả. Dạ. Điện hạ, điện hạ không ổn rồi. Đám lưu dân tụ tập hết ở cửa vương phủ, đòi lương thực. Nhất định là Lạc Châu đô đốc giật dây. Giờ phải làm sao? Ta tin họ cũng chỉ vì miếng cơm manh áo mà làm vậy. Nếu họ được ăn no, thì dù các châu đô đốc có xúi giục cũng vô dụng. À đúng rồi, Mộng Tuyết, ta đã dặn dò nhà bếp mở kho phát cháo cứu đói rồi mà. Nếu họ được ăn no, tự nhiên sẽ giải tán. Nhưng lương thực trong vương phủ có hạn, cho họ ăn no hôm nay thì ngày mai biết làm sao. Cứ lo xong hôm nay đã, bổn vương sẽ nghĩ cách. Sao ngươi còn chưa đi?
Đám đầu bếp đình công rồi, không chịu nấu cơm cho lưu dân. Lại chuyện gì nữa đây? Đi xem sao. Tại sao ngươi dám kháng lệnh bổn vương? Điện hạ, ngũ cốc chẳng phân biệt, há chẳng biết việc khó như làm bếp, không có gạo. Vương phủ chỉ còn chút lương thực này, làm sao mà nuôi nổi hàng trăm hàng ngàn lưu dân ngoài kia? Điện hạ chỉ nói sao không ăn thịt, bọn ta làm việc cũng vô ích, chi bằng không làm nữa. Vương phủ chỉ còn chừng này gạo, đem hết ra phát cháo rồi, bọn ta ăn gì đây? Ngài là vương gia, tất nhiên là không lo, nhưng bọn ta cũng như đám dân lưu vong ngoài kia sẽ bị ngỏm đói. Thà bị ngỏm đói còn hơn không làm. Nói nữa, chỉ còn chút gạo này, nấu hết thành cháo loãng cũng không đủ no cho đám dân lưu vong ngoài kia. Cần gì phải bày vẽ ra thế? Ai nói không đủ no? Không chỉ đủ no, bản vương còn muốn cho bọn họ ăn cơm trắng đầy bát. Điện hạ được bổ nhiệm cai quản Lạc Dương, nhưng chưa từng đến đất phong này. Bọn ta đều biết đại danh của điện hạ, thật như sấm bên tai. Ai mà không biết Trấn Vương điện hạ ăn sung mặc sướng? Chẳng lẽ điện hạ còn có thể biến không thành có? Chỉ chút gạo này nấu cháo cũng chẳng đủ. Ta xem điện hạ làm sao cho họ ăn cơm trắng được. Điện hạ nếu chỉ muốn cho thủ lĩnh của họ no bụng, ý tưởng thì hay đấy, nhưng thực tế làm thì quá ngây thơ. Người ta một khi đói quá, chuyện gì cũng có thể làm ra được. Một khi mở cái lệnh này, về sau bọn họ sẽ ở luôn trước cửa mất. Cái nồi này kín hơi thật. Nếu ngươi không tin ta, hôm nay bản vương sẽ cho ngươi mở rộng tầm mắt. Mộng Tuyết, lại đây giúp ta. Dạ. Xong rồi. Cái này sao có thể? Nửa bát gạo này nấu một nồi cháo cũng chỉ là nước lã, sao có thể biến thành một thau cơm trắng lớn thế này? Đây chắc chắn là yêu thuật. Chuyện này cũng lạ lùng sao? Cái này gọi là cơm nhị trưng. Cơm nhị trưng. Cái gọi là cơm nhị trưng là nấu 2 lần. Lần đầu nấu chín rồi, thêm thật nhiều nước, nấu lại lần nữa, cơm gặp nước sẽ nở ra. 1 cân gạo này có thể hấp thành 5 cân cơm. Lương thực dự trữ của chúng ta đủ cho chúng ta cầm cự 5 ngày. Nếu muốn tiết kiệm hơn nữa, thêm chút nước, cầm cự 10 ngày 8 ngày, không thành vấn đề. Thế mà lại có diệu kế này. Đây chỉ là mẹo vặt thôi. Cơm trắng này nhìn nhiều đấy, cũng chỉ là 1 cân gạo nấu hấp lên thôi. Ăn vào bụng chẳng lẽ có thể biến thành 2 cân sao? Không sai, ngươi hiểu biết về định luật bảo toàn khối lượng đấy. Nhưng mà cơm nhị trưng này mềm xốp vô cùng, cảm giác no bụng lắm. Đối với đám dân lưu vong mà nói, có thể ăn no một bữa cơm trắng chắc hẳn là mãn nguyện hơn bất cứ điều gì. Chỉ cần ăn no, bọn họ sẽ không làm loạn nữa, còn sẽ ca tụng công đức của điện hạ. 1 cân gạo có thể tạo ra 10 cân gạo, thậm chí là 100 cân gạo công đức. Điện hạ cao minh, tiểu nhân hoàn toàn bái phục. Nếu vậy thì cứ làm theo lời ta. Nhưng ngươi yên tâm, đây chỉ là kế tạm thời. Có bản vương trấn giữ Lạc Dương, tuyệt đối sẽ không để bất kỳ một bá tánh nào ngỏm đói. Đây chính là cơm trắng Triệu Phàm hấp. Đúng vậy, đại nhân. Tên Triệu Phàm đó không biết học từ đâu ra yêu thuật. 1 cân gạo vậy mà có thể hấp ra 5 cân cơm, ăn kèm với dưa muối. Đám lưu dân kia đứa nào đứa nấy ăn như cóc tía. Bây giờ đám lưu dân đó đã coi hắn kính như thần minh, còn ở phía đông thành xây cho hắn một ngôi miếu. Hay cho ngươi Triệu Phàm, bản đô đốc đúng là đã xem thường hắn. Bạch Ngư à? Bạch Ngư, con gái nuôi của đô đốc. Trấn Vương Triệu Phàm, kẻ đã lấy mạng cha ngươi, đang ở trong thành. Mấy hôm nay hắn dùng cơm trắng lung lạc lòng người. Cứ tiếp tục như vậy, bà muốn báo thù cho cha ngươi thật sự khó khăn. Bà muốn làm gì ngài cứ phân phó.
Chỉ cần có thể báo thù cho cha, Bạch Ngư ta làm gì cũng được. Tốt lắm, ba bá chờ chính là câu nói này của ngươi. Bạch Ngư à, ác danh hoang dâm vô độ của Trấn Vương, chắc ngươi cũng đã nghe rồi. Ba bá muốn ngươi hy sinh sắc tướng tiếp cận hắn, rồi bỏ độc vào bếp. Cứ như vậy, còn ai sẽ tin hắn nữa? Bá bá, nếu đầu độc đám lưu dân này, chẳng phải là lạm sát kẻ vô tội sao? Ngươi yên tâm, đây chỉ là thuốc sổ, chỉ khiến họ bị tiêu chảy thôi. Bá bá, ta biết ngươi là đứa trẻ lương thiện. Ngươi yên tâm, đây chỉ là thuốc sổ, chỉ làm đau bụng, chứ không ngỏ người đâu. Cứ yên tâm mà làm đi. Vâng, chỉ cần có thể báo thù cho cha, Bạch Ngư ta nguyện liều mình. Trong trắng này có cũng được không cũng được. Trấn Vương phủ. Vương gia, ta đã mấy ngày không ăn rồi. Vương gia, xin ngài cứu ta. Xin ngài cứu ta. Cô hãy đứng lên. Phụ còn chút cơm, nếu cô không chê thì đến phụ ăn. Vậy thì tốt quá. Cảm ơn vương gia. Vương gia, ngài đúng là Bồ Tát sống. Cô nương tỉnh dậy, cô nương. Ngươi đừng nói lung tung. Ta cũng chỉ là muốn cứu người. Nóng quá. Không được làm vậy. Đừng. Chuyện gì vậy? Hình như là đói ngất xỉu rồi. Cái gì thơm thế? Ta muốn ăn. Đừng, không được. Không được. Đừng mà. Triệu Phàm này chẳng phải là quỷ háo sắc sao? Sao lại đẩy ta ra? Chẳng lẽ ta xấu xí lắm sao? Hay là thân hình này chưa đủ tốt? Triệu Phàm này. Thôi vậy, thế này càng tốt. Lần này ta sẽ khiến hắn thân bại danh liệt. Vương gia, khuôn mặt của ngươi, ta cũng là nhất thời không biết làm sao. Tiểu nữ vừa rồi cũng là đói mở mắt. Không trách vương gia. Vương gia bằng lòng thu nhận tiểu nữ. Tiểu nữ cũng là cảm kích vô cùng. Vậy thì tốt. Lại đây. Ngươi ngồi xuống, ta múc cơm cho ngươi ăn. Múc cơm? Nồi cơm này không phải là cho đám lưu dân ngoài kia ăn sao? Không phải, đây là cơm nấu riêng cho ngươi. Cô nương, cô mau ăn đi. Người già thường nói, đói quá, nhất định không được ăn quá nhiều. Cái này cứ để đây, ta lát nữa sẽ ăn. Vương gia ngày đêm bận rộn, ngài không cần lo cho ta. Sao được? Đây là cơm nhị trưng hấp, mềm xốp ngon miệng mà lại không hại dạ dày, ăn bao nhiêu cũng không sao. Ngươi mau ăn đi, ta phải nhìn ngươi ăn hết mới yên tâm. Triệu Phàm đáng ngỏm.
Lần này ta xuống tận kho gạo, xem ngươi còn trốn đi đâu được nữa. Ta đã sớm biết ngươi có điều mờ ám. Thì ra ngươi đã sớm biết rồi. Người ta quý ở chỗ tự biết mình. Ta Triệu Phàm vẫn biết mình vẫn chưa đẹp trai đến mức có thể khiến nữ nhân tự nguyện ôm ấp. Nói chi nữa thiên hạ ai mà không biết. Ta Triệu Phàm là một tên háo sắc, ngươi còn chủ động dâng lên. Không có quỷ mới lạ. Tay ngươi còn sạch sẽ hơn cả ta thì làm sao là nạn dân được. Nói chi nữa ngươi lại vừa ngực nở, mông lại cong, còn đầy đặn hơn cả Mộng Tuyết nhà ta. Đâu có giống người sắp ngỏm đói. Ít ra cũng phải thể hiện chút kỹ năng cơ bản của diễn viên chứ. Triệu Phàm, ngươi đã lấy mạng cha ta. Ta và ngươi không đội trời chung. Hôm nay rơi vào tay ngươi, kỹ năng không bằng người cũng là ta tự chuốc lấy. Muốn lấy mạng muốn chém, cứ tùy ý. Là Lạc Châu đô đốc xúi giục ngươi tới đây phải không? Tất cả đều là một mình ta làm. Ngươi muốn lấy mạng thì cứ lấy mạng ta đi. Ta không lấy mạng ngươi. Ta muốn ngươi đứng ra tố cáo Lạc Châu đô đốc, vạch trần những chuyện xấu xa của hắn. Tên này đã mất hết nhân tính đến mức muốn đầu độc những bá tánh vô tội. Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Đô đốc nói rồi, đây chỉ là thuốc sổ bình thường, không phải là thuốc độc gì cả. Đây thật sự chỉ là thuốc sổ thôi. Đô đốc nói với ngươi như vậy sao? Xem ra ngươi vẫn chưa biết sự tàn độc của hắn rồi. Ngươi Đây là đâu? Ta có phải đã ngỏm rồi không? Ngươi chưa ngỏm, chỉ là ngàn cân treo sợi tóc thôi. May mà điện hạ đã sớm có dự liệu, đã gọi lang trung đến giải độc cho cô. Nếu không thì giờ cô đã ngỏm rồi. Đừng có giả nhân giả nghĩa. Điện hạ có lòng tốt thật sự cũng được, giả tạo cũng được. Ít nhất người đã cứu cô một mạng, đó là sự thật không thể chối cãi. Nhưng Lạc Châu đô đốc mất hết nhân tính, muốn hạ độc dân chúng trong thành, lấy mạng hàng trăm hàng ngàn người. Đây cũng là sự thật. Hắn ta vì muốn hãm hại điện hạ, không từ thủ đoạn coi mạng người như cỏ rác. Người như vậy thật sự đáng để cô phó thác sao? Cô đi đi, điện hạ đã dặn dò sẽ không làm khó cô. Đợi cô bình phục, nếu còn muốn tiếp tục báo thù, có thể tiếp tục đến tìm điện hạ. Thật ra ta đã biết từ lâu, cha ta ngỏm là đáng đời. Nhưng là phận làm con, ta sao có thể thù không trả, sống tạm qua ngày. Cô có thể nghĩ như vậy, chứng tỏ cô vẫn là một cô nương tốt bụng. Chính vì biết cô là người tốt, điện hạ mới không làm khó cô. Nhưng những người dân vô tội bên ngoài thì sao? Họ đã rất khổ rồi. Sao có thể vì tranh đấu triều đình mà ngỏ một cách oan uổng như vậy? Công lý cho họ, ai sẽ đứng ra chủ trì? Ta hiểu rồi. Ta sẽ kể hết kế hoạch của Lạc Châu đô đốc cho các người. Đây là giới hạn ta có thể làm được. Vậy là đủ rồi. Ta vào trước. Các người ở đây canh chừng nghe hiệu lệnh của ta. Thời cơ đến, lập tức xông vào bắt Triệu Phàm. Tuân lệnh. Người sắp ngỏm đến nơi rồi, còn tâm trạng uống trà ở đây nữa. Sao người biết ta sắp ngỏm? Cảm giác ngỏm đến nơi mà vẫn bị che mắt, thật là tuyệt vời. Chỉ cần ngươi đến trước Lăng huynh đệ ta
cấu đầu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Đến lúc này rồi, còn lấy trấn Tây đại tướng quân ra làm cái cớ. Ngươi chẳng phải muốn Lạc Dương sao? Thì đừng có lưu chuyện nhân nghĩa đạo đức với ta. Hay cho Triệu Phàm, ngươi cũng không ngu lắm. Đã bị ngươi nhìn thấu rồi, vậy ta cũng không giả vờ nữa. Ta chính là muốn Lạc Dương. Nếu không phải vì ngươi lấy mạng trấn Tây đại tướng quân, ta đã có thể lấy cớ vụ án Lạc Dương Thương mà khởi nghĩa. Cũng là vì ngươi hại đại hoàng tử, khiến ta không thể giữ lễ quân thần. Triệu Phàm, ngươi đáng ngỏm. Nhưng mà bây giờ cũng chưa muộn. Người bên ngoài đều sẽ bị độc ngỏm. Dù ta lấy mạng ngươi, cũng là trừ hại cho dân. Toàn bộ bá tánh Lạc Dương vẫn sẽ ủng hộ bản đô đốc. Bạch Ngư cô nương, cô đã nghe thấy rồi chứ? Đây vẫn là người đáng để cô phó thác sao? Bá, Bạch Ngư tin tưởng ngươi đến vậy. Thì ra ngươi chỉ là một tên cầm thú đội lốt người. Con tiện tì, nhất định là nghe lời gièm pha để Triệu Phàm lừa gạt rồi. Mắt ta vẫn sáng, ta tận mắt chứng kiến. Ngươi đừng chối cãi nữa. Hay cho Triệu Phàm, tuy ngươi liệu địch như thần, nhưng bản đô đốc cũng không phải dạng vừa đâu. Đã xé rách mặt nạ rồi thì bản đô đốc cũng không cần giữ người lại nữa. Huynh đệ đâu? Đừng nhìn nữa, sẽ không có ai tới cứu người đâu. Lạc Châu đô đốc mưu đồ gây rối từ túi tham ô, hãm hại bá tánh vô tội. Có Bạch Ngư cô nương làm chứng, truyền vương lệnh, lập tức chém đầu thị chúng. Người dám lấy mạng ta, huynh trưởng ta sẽ không tha cho người đâu. Ta Triệu Phàm vì nhu nhược, nhưng cũng tuyệt đối không khoanh tay đứng nhìn để ngươi ức hiếp bá tánh thế này. Huynh trưởng của đô đốc Lạc Châu, hay cho Triệu Phàm, mấy tháng trước vẫn là một tên phế vật ăn không ngồi rồi, vậy mà giờ dám chém đệ đệ ta trước mặt mọi người để thị uy sao? Thù này không trả, lão phu thể không làm người. Ta bảo ngươi đi điều tra, tra được gì rồi? Chưa tra ra được gì. Phế vật, đệ đệ ta ngỏm cũng không ngoan, nuôi lũ phế vật các ngươi thì có ích gì? Khải Minh sứ quân, cứu ta với. Có chuyện gì? Khải Minh sứ quân, lương thương. Trước đó đô đốc vì mưu đồ lâu dài đã lệnh cho chúng ta tích trữ lương thực, chúng ta đương nhiên làm theo. Nhưng Triệu Phàm kia lại vì muốn giải quyết nạn đói mà cấu kết với đội thuyền của Ba Khấu trên Đại Vận Hà, vận chuyển hàng vạn thạch lương thực tới. Giờ đã đến bến cảng rồi. Nếu số lương thực này vào thành thì giá gạo sẽ rẻ như bùn. Số vốn đầu tư tích trữ lương thực của chúng ta sẽ mất trắng. Gan to bằng trời, Triệu Phàm dám cấu kết với Hoa Khấu, chúng làm sao vận chuyển đến đây được? Chẳng lẽ quan phủ dọc đường không làm gì sao? Bọn chúng có công văn của Cẩm Y vệ nên đương nhiên thông suốt vô tư. Hay lắm. Triệu Phàm nho nhỏ mà dám nhúng tay vào Lạc Dương sao? Lão phu sẽ cho người có đi mà không có về. Dám lạm dụng chức quyền giáng quốc, nuôi dưỡng tư binh trá hình. Việc này chẳng khác nào nuôi tư binh. Người đâu? Cùng đến trấn Vương phủ bắt hắn tại trận. Dạ. Điện hạ, gặp chuyện rồi. Đến tận Lạc Châu rồi thì có thể xảy ra chuyện gì? Trương Bảo, sao ngươi lại ở đây? Sao lại ăn mặc thế này? Điện hạ, từ khi ngài rời kinh thành, Lục hoàng tử và hoàng hậu bỗng nhiên nổi dậy. Bọn chúng lợi dụng Lục công tử hạ độc thánh thượng
Sau đó lại diễn màn kịch hoàng bào ra thân, đưa Lục hoàng tử lên ngôi. Nô tài chỉ có thể bảo vệ thánh thượng đến tìm ngài. Bọn giặc này thật to gan. Chúng ta một đường nam hạ, người của Lục hoàng tử và hoàng hậu liền một đường truy tầm. Nô tài bất đắc dĩ phải dùng đến tuyến đường của Cẩm Y vệ, lại phát hiện điện hạ đang lợi dụng quan viên Cẩm Y vệ để vận lương. Nô tài bèn trà trộn vào trong, lúc này mới tìm được ngài. Hoàng thượng thì sao? Đã được bí mật an trí ở Trấn Vương phủ rồi. Vậy còn chờ gì nữa? Ta đi thỉnh an ngay đây. Trấn Vương điện hạ, người định đi đâu vậy? Lão phu được tin báo có người giả mạo công văn từ vận lương vào thành đặc biệt đến xem xét. Ngươi là ai? Lão phu là Ung Châu Mục, được hoàng đế phong làm đại trụ quốc. Ngươi chẳng lẽ không nhận ra lão phu? Ngươi nghĩ ta nên nhận ra sao? Vậy lão phu nói cách khác, kẻ bị ngươi chém đầu thị chúng, Lạc Dương đô đốc là huynh đệ ruột của lão phu. Hóa ra là đến tìm thù. Bản vương còn là hoàng tử, được hoàng đế sắc phong thân vương đấy. Ta bây giờ còn có việc, đừng có cản trở ta nữa. Đến từ đâu thì cút về chỗ đó cho ta. Ngươi Triệu Phàm, đừng tưởng ngươi là vương gia thì có thể làm càn. Lão phu là nhất phương quận thủ, Lạc Dương là do lão phu định. Lão phu hôm nay đến xử lý công vụ, há có thể để ngươi làm càn. Ta thật sự không rảnh, ngươi tự lo lấy, ta không tiếp nữa. Không được đi. Đội thuyền Hoa Khấu là do ngươi dẫn vào. Ngươi là chủ mưu. Lão phu muốn hỏi tội, sao có thể để ngươi bỏ đi được? Được rồi, Lạc Dương ngươi lớn nhất, chỗ này ngươi định đoạt. Ta bây giờ còn có việc, ta thật sự không có thời gian. Mau cút cho bản vương. Triệu Phàm, ở đây không phải kinh thành, hôm nay ngươi đừng hòng đi. Người đâu? Bắt Triệu Phàm lại cho ta. Ai dám? Lão già, bản vương đã rất nể mặt ngươi rồi. Nếu ngươi còn dám làm can thì đừng trách bản vương không khách khí. Triệu Phàm à, Triệu Phàm, xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Bây giờ có người tố cáo ngươi buôn lậu lương thực, câu kết Hoa Khấu, nuôi dưỡng tư binh, tội nào cũng đáng chém đầu. Ngươi dựa vào cái gì mà còn vênh váo? Đại nhân, hắn chỉ là một vương gia mà dám ở Lạc Dương làm càn. Hắn cũng nên xem lại Lạc Dương là địa bàn của ai. Đây chẳng phải là thiên hạ của Triệu gia ta sao? Từ bao giờ lại thành địa bàn của ngươi rồi? Chẳng lẽ ngươi muốn tự lập làm vua, muốn tạo phản? Cái này, thiên hạ này là thiên hạ của thánh thượng. Lão phu là nhất phương mục thủ, đây là khu vực quản hạt của bản quan. Hoàng đế phạm pháp cũng như thứ dân cùng tội. Ngươi chính là hoàng tử, cũng phải chịu sự quản chế của bổn quan. Ta có nói không cho ngươi quản sao? Ngươi muốn thì cứ làm đi, nhưng mà ta bây giờ còn có việc, không thể trì hoãn được. Ngươi cứ xử lý trước đi. Có việc gì? Ngươi đến Trấn Vương phủ tìm ta là được. Không được đi. Triệu Phàm à, Triệu Phàm, ngươi coi trời bằng vung, coi luật pháp không ra gì, căn bản không để bổn quan vào mắt. Ngươi tưởng ngươi là hoàng tử thì không ai dám động đến ngươi sao? Hôm nay lão phu sẽ động đến ngươi. Các ngươi dám làm bị thương người của ta. Ngươi mà còn như vậy, người tiếp theo ngã xuống chính là ngươi. Cho dù ngươi có lấy mạng bổn quan cũng sẽ không để ngươi rời đi nửa bước. Ngươi chắc chứ? Ngươi xem cho kỹ. Ta là ai? Ta mặc kệ ngươi là ai. Ngươi là Đông Xưởng đốc chủ đại thái giám Trương Bảo. Lui xuống đi. Điện hạ hiện giờ có việc quan trọng. Nếu như ngươi còn tiếp tục dây dưa, ta sẽ thật sự ra tay đấy. Ngươi đừng tưởng ta không dám lấy mạng ngươi nhé. Đi thôi. Phụ hoàng. The film was translated and narrated by M. Triệu Phàm, Media. con cuối cùng cũng đã trở về.
Phụ hoàng, sao lại ra nông nỗi này? Đều tại trẫm, có mắt như mù, nhìn lầm hoàng hậu tiện nhân đó. Nếu không có Trương Bảo, nhanh trí cơ cảnh, trẫm e rằng không sống nổi. Lần này trẫm hoàn toàn trông cậy vào con, trông cậy vào con. Con là Trấn Vương, trẫm không trông cậy vào con thì còn trông cậy vào ai? Con mau đi điều động trấn quân, đem đám nghịch tặc đuổi theo phía sau, lấy mạng sạch. Phụ hoàng, nếu bây giờ con lấy mạng bọn chúng, máu chảy đầu rơi, đến lúc đó bọn chúng phát hiện, quay mũi giáo lại, chúng ta sẽ ngỏm càng thảm hơn. Vậy phải làm sao bây giờ? Trẫm là thiên tử, Trần Long thiên tử, chẳng lẽ cứ ngồi chờ ngỏm sao? Vào lúc nguy cấp này, chúng ta chỉ có thể nhẫn nhịn để bảo toàn tính mạng. Triệu Phàm, con, đến lúc này rồi mà con còn nhu nhược như vậy sao? Chẳng lẽ trẫm ngay cả con cũng không dựa vào được sao? Bảo trẫm nhẫn nhịn, trẫm không làm được. Trong tình cảnh hiện nay, con chỉ có thể nghĩ ra cách này. Con thực sự nghĩ rằng chúng ta nhẫn nhịn thì bọn chúng sẽ tha cho chúng ta sao? Hoàng hậu và Lý Phụ Quốc, tâm địa bọn chúng độc ác đến mức nào? Con thật sự không biết sao? Triệu Phàm, con quá ngây thơ rồi. Trên đường đi, bọn chúng truy sát không dưới 100 lần. Hơn nữa trẫm suýt nữa bị bọn chúng hạ độc ngỏm. Cho dù nhẫn nhịn thì có ích gì chứ? Phụ hoàng, ta nói nhận thua, không phải là nhận thua trước bọn chúng. Tham kiến hoàng hậu nương nương, tham kiến Lý tướng quốc. Không biết gọi hạ quan đến, có chuyện gì? Người đã gặp Trương Bảo rồi chứ? Trương Bảo tên thái giám đó là cái bóng bên cạnh thánh thượng. Hắn làm sao lại ở Lạc Dương, chọc giận sao chổi này? Ta không xa cái ngỏm rồi. Ta thấy kẻ sắp ngỏm là Trương Bảo. Trương Bảo sao lại xuất hiện ở Lạc Dương? Nếu hắn ở Lạc Dương, vậy thánh thượng, bệ hạ đã băng hà. Chúng ta triều thần đã ủng hộ lục hoàng tử đăng cơ, nhưng Trương Bảo hiện đang trốn khỏi kinh thành. Cho nên chúng ta phải nhanh chóng tiêu diệt tên gian tặc Trương Bảo này. Cái gì? Bệ hạ băng hà rồi sao? Ngươi là người trấn giữ một phương. Lục hoàng tử này, không, Tân quân có thể quét sạch chướng ngại cuối cùng này hay không? Hoàn toàn trông cậy vào ngươi. Chuyện này, nếu ngươi có thể làm được, ngươi chính là công thần phò tá vua. Kế thân đó ở bên cạnh Triệu Phàm. Chính xác, Triệu Phàm vốn phản nghịch, vô pháp vô thiên. Nếu hắn cản trở, ngươi có thể lấy mạng hắn. Không, Triệu Phàm đã phạm vào vương pháp, nhất định phải lấy mạng. Được, chuyện này giao cho lão phu, nhất định khiến tên tiểu tặc Triệu Phàm kia ngỏm không có chỗ chôn. Tên Triệu Phàm đáng ngỏm này, vậy mà lại giấu lão già đó đi. Ung Châu Mục cũng là đồ vô dụng, vậy mà lại tóm hột. Lạc Dương rộng lớn thế này, phải đi đâu tìm? Thật là làm nên chuyện lớn không được, hại việc thì giỏi. Lục Lang đâu? Đã xảy ra chuyện lớn như vậy, sao không thấy người đâu? Điện hạ đang ở trong phòng vui đùa cùng Nam Quốc công chúa. Thật là tên phế vật mê muội nữ sắc. Lui xuống đi. Hoàng hậu nương nương, không muốn ngỏm thì đừng gọi. Ta Triệu Phàm đến nhận thua, không phải đến chịu ngỏm. Nhận thua? Ta biết lão già đó ở đâu, ta cũng có thể nói cho ngươi biết, nhưng ngươi phải đảm bảo an toàn cho ta. Triệu Phàm ta muốn kim ngân châu báu, muốn tiêu diêu khoái hoạt, các ngươi ai cũng không được động vào ta. Tưởng ngươi rất cứng rắn, không ngờ ngươi là tên nhát gan. Triệu Phàm ta, chỗ nào nên mềm thì mềm, chỗ nào nên cứng vẫn là cứng. Ta muốn xem thử có thật sự cứng hay không.
Mẫu hậu, chuyện lớn không hay rồi. Chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Đã nói với người bao nhiêu lần rồi, đừng hấp tấp như vậy. Hắn làm gì ở đây? Hắn đã là người của chúng ta rồi. Mẫu hậu, người hồ đồ rồi. Người bị tên gian tặc này lừa rồi. Lý tướng và Ung Châu Mục cứ theo địa chỉ của tên gian tặc này mà lục soát, lại bị cầm y vệ và thích khách Hoa Quốc phục kích. Tất cả đều bỏ mạng ở đó. Người nói gì? Sao có thể như vậy được? Mỗi lần các ngươi đều dùng mỹ nhân kế để đối phó với ta, sao ta lại không thể dùng một lần mỹ nam kế chứ? Người ti tiện vô sỉ. Đừng mắng nữa, vẫn nên nghĩ cho kỹ nên làm thế nào đi. Mẫu hậu, cứu Hải Nhi, phải làm sao bây giờ? Triệu Phàm, xem như nể mặt tối qua, ngươi không thể tha cho bổn cung sao? Ngươi tự làm tự chịu thôi. Việc này ta không quản được, vẫn nên giao cho bệ hạ xử lý. Bệ hạ, bệ hạ, thần thiếp cầu xin người tha cho Lục Lang. Triệu Phàm tuy luôn tỏ ra nhún nhường, nhưng lại bộ thượng thư, hộ bộ thượng thư Triệu Thụy, Lạc Châu đô đốc Ung Châu Mục đều ngỏm trong tay hắn cả rồi. Kẻ này giả điên giả khờ, giả heo ăn thịt hổ. Hoàng thượng nếu còn chưa nhìn rõ con người hắn, người tiếp theo e rằng sẽ đến lượt bệ hạ. Người này nào có nghe lời bằng Lục hoàng tử. Xin bệ hạ cho thần thiếp một cơ hội, thần thiếp nhất định sẽ cho người thấy rõ con người của Triệu Phàm. Ngươi định làm thế nào? Điện hạ, giờ đại cục đã định, cũng coi như thở phào nhẹ nhõm rồi chứ. Ai nói không phải chứ. Thêm 2 ngày nữa, chúng ta chọn ngày lành tháng tốt, về quê trồng trọt thôi, sinh thêm một đàn tiểu tử nữa. Ai thèm sinh tiểu tử với ngươi chứ? Sao lại không sinh được? Không chỉ phải sinh, mà bây giờ phải sinh ngay. Điện hạ, hoàng hậu xúi giục bệ hạ lấy mạng người. Chúng ta đã không còn đường lui nữa rồi. Chỉ cần điện hạ gật đầu, nô tài nguyện liều ngỏm đoạt lấy hoàng cung này cho điện hạ. Thôi, ta đã làm nhiều như vậy, phụ hoàng vẫn không tin ta. Thôi, Mộng Tuyết, chúng ta thu dọn đồ đạc, rời khỏi nơi thị phi này thôi. Điện hạ, nếu không làm cho ra lẽ, đừng nói về quê trồng trọt, người căn bản không ra khỏi được kinh thành này đâu. Trương Bảo, ngươi nói bậy bạ gì đó? Cho dù phụ hoàng muốn lấy mạng ta, ta Triệu Phàm cũng tuyệt không hai lời. Ngươi mau đi đi, đừng liên lụy đến ngươi. Được. Phụ hoàng, trẫm quả nhiên không nhìn lầm ngươi. Đông cung của trẫm sẽ là của Triệu Phàm ngươi. Giang Sơn của trẫm cũng có thể yên tâm giao cho ngươi rồi. Sau này ngươi sẽ không cần phải nhịn nhục cầu an nữa. Vậy ta có thể cưới Mộng Tuyết chứ? Chỉ cần không phải chính thất, ngươi muốn cưới ai cũng được. Tuyệt quá. Chư vị tỉ muội, ra đây nào. Cái này, nhiều thế này sao? Người này giặt giũ nấu cơm, người này tắm rửa sưởi ấm giường, người này xoa bóp chân vai, còn có người bưng trà rót nước. Nhi thần như thế này, phụ hoàng vẫn lập nhi thần làm thái tử sao? Chuẩn tấu.